Bộ Thái Hư Tu Tiên Lục này quả là một tác phẩm lớn tầm cỡ, kinh phí gần 100 ức. Không ngờ họ lại chọn ta làm nam chính. Lâm Vũ à Lâm Vũ, lần này ngươi nhất định phải nắm bắt cơ hội. Chắc là ở đây rồi. Nơi đoàn phim đóng quân rồi. Người của Linh Kiếm Tông, các ngươi nghe rõ đây. Mau giao tông môn chí bảo của các ngươi Thái Hư Thần Kiếm ra đây. Cả thánh nữ của các ngươi nữa, bổn thánh tử muốn mang về cùng song tu. Nếu không, hôm nay chính là ngày Linh Kiếm Tông của các ngươi diệt vong. Các ngươi đừng hòng ức hiếp người quá đáng. Thái Hư Thần Kiếm này là bản mệnh pháp bảo của Vô Thượng Kiếm Tổ của tông ta. Ngươi rõ ràng là muốn mượn cớ này để thôn tính Linh Kiếm Tông ta. Dù kiếm tổ luân hồi chưa trở về, nhưng Linh Kiếm Tông cũng không phải quả hồng mềm mặt người chà đạp. Vô Thượng Kiếm Tổ, đúng vậy, chính là vị kiếm tổ từng dùng vô thượng kiếm ý chém đứt 33 tầng trời sao? Một kiếm trấn áp vạn ma quật, tuyệt thế kiếm tổ. Khi các thiên kiêu thế gian ngồi dưới trướng ngài nghe đạo, đến hơi thở cũng phải nhẹ đi 3 phần. Nếu kiếm tổ ở đây, lũ kiến hôi các ngươi còn dám kiêu ngạo như vậy sao? Ngươi khoác lác gì vậy? Dù kiếm tổ có lợi hại đến mấy, chẳng phải cũng đã tan thành tro bụi rồi sao? Nếu kiếm tổ đã chết, kiếm ấn này lẽ ra đã tắt từ lâu rồi. Ngài chỉ đang tôi luyện phàm thể trong luân hồi, chờ ngày ngài trở về. Chờ ngày ngài trở về. Chờ ngày ngài trở về. Đệ tử Linh Kiếm Tông của các ngươi chắc bụng cũng to rồi nhỉ? To gan, một lũ vô sĩ, dừng tay cho ta. Không biết tự lượng sức. Đồ Nhi, đã bắt đầu quay rồi sao? Nhưng sao ngay cả một người quay phim hay nhân viên nào cũng không thấy? Chẳng lẽ ngay từ khi ta vừa bước vào tông môn đã bắt đầu quay rồi sao? Đây chính là cái gọi là quay phim nhập vai sao? Để có được trạng thái chân thật nhất của diễn viên, tất cả máy quay và nhân viên đều ẩn mình trong bóng tối. Sự chuyên nghiệp này thật sự quá đỉnh. Sư phụ là nhược hàn vô dụng. Nếu con có thể rút được Thái Hư Thần Kiếm, sẽ không bị bọn chúng tùy ý ức hiếp nữa. Giải bìa. Dung nhan này, thân hình này, nàng chính là nữ chính. Lát nữa khi đối diễn, nếu có thể mượn góc độ mà hôn được nàng, chắc chắn sẽ lên hot search. Kịch bản nói kiếm tổ và thánh nữ có duyên phận kiếp trước. Cảnh song tu đó chẳng phải sẽ quay 3 ngày 3 đêm sao? Eo nàng nhỏ thế này, ôm vào lòng chắc chắn là... Bản thánh tử, hôm nay sẽ lột sạch y phục của ngươi, treo ngươi trần truồng trên đỉnh chủ phong cao nhất của Hợp Hoan Tông ta để đón chào khách thập phương. Đã đến lượt ta rồi sao? Chẳng phải nên đến lượt ta rồi sao? Lời thoại là gì ấy nhỉ? Thằng nhãi ranh, ngươi dám 100 năm trôi qua khiến các ngươi quên mất sự sắc bén của kiếm tu rồi sao? Mấy giờ rồi, chuyện gì thế này? Lâm Vũ đâu? Đạo diễn, gọi điện mãi không ai nghe máy à? Chính là ngươi. Ngươi thay thế hắn. Ngươi đóng vai nam chính. Ta. Câu thoại này ta đọc bá khí như vậy, đạo diễn chắc chắn sẽ thưởng thêm cho ta. Ta là Vô Thượng Kiếm Tổ, mới bế quan mấy chục năm, mà hậu nhân của Linh Kiếm Tông lại yếu kém đến mức này sao? Nhưng hôm nay có ta ở đây, kẻ nào cũng đừng hòng làm tổn thương đệ tử của tông ta dù chỉ một sợi tóc. Kiếm tổ đại nhân, người đã trở về từ luân hồi rồi sao? Kiếm tổ đại nhân,
Diễn xuất của ngươi không tệ. Góc quay cảnh thổ huyết vừa rồi chọn rất tốt. Cực kỳ có cảm giác tan nát. Đạo diễn chắc chắn sẽ cho ngươi cận cảnh. Cận cảnh? Đó là thứ gì? Người này thật sự là kiếm tổ của tông ta sao? Ôi, tiểu tử nhà quê nào đây? Mặc cái đạo bào rách rưới mà dám mạo danh kiếm tổ. Ngươi coi Linh Kiếm Tông là nhà xí sau giường nhà ngươi sao? Thằng nhóc này nhìn xem, trên người không có chút linh khí nào. Sợ rằng là một kẻ ngốc, chạy ra từ thôn làng phàm nhân nào đó. Ngay cả linh mạch cũng chưa khai mở, cũng xứng nhắc đến hai chữ kiếm tổ sao? Hôm nay, ta không chỉ muốn mang đi Thái Hư Thần Kiếm và Thánh Nữ, ta còn muốn cho cái tên không biết trời cao đất rộng này tan xương nát thịt. Xông lên. Khoan đã, khoan đã. Quy trình này không đúng. Ta đã nói rồi mà, cảnh rút kiếm quan trọng như vậy, sao có thể tùy tiện cắt bỏ chứ? Các ngươi ít nhất cũng phải để ta chứng minh thân phận chứ. Rút kiếm, đúng vậy. Chính là thanh Thái Hư Thần Kiếm đó. Kiếm tổ hiện thế, đương nhiên phải rút nó ra khỏi vỏ. Thằng nhóc này thật sự coi mình là vô thượng kiếm tổ rồi. 100 năm qua, không biết bao nhiêu thiên kiêu đã thử rút thanh Thái Hư Thần Kiếm đó, đều thất bại thảm hại. Hắn ta cũng dám nghĩ, được. Cứ để hắn rút thanh kiếm này. Nếu hắn không rút được, thì cứ để hắn đi theo kiếm tổ mà chôn cùng. Không đúng. Tổ đạo cụ làm ăn kiểu gì thế này? Làm chặt thế này, ta làm sao mà rút ra được? Sư phụ, con không cảm nhận được chút linh khí nào trên người hắn. Sợ rằng đã nhầm lẫn rồi. Kiếm ấn chưa diệt. Có lẽ là chuyển thế trùng tu. Chuyển thế? Ta còn tưởng ngươi thật sự là kiếm tổ chứ. Thì ra cũng chỉ là một tên hề mà thôi. Gấp gáp gì chứ? Đạo cụ này tuy có hơi chặt một chút, nhưng ta đâu có nói là ta không rút ra được. Được rồi. Lão tử không còn kiên nhẫn chơi trò trẻ con với ngươi nữa. Ngươi cứ an tâm lên đường đi. Hãy nhớ kỹ, kiếp sau đầu thai, đừng có mà lo chuyện bao đồng nữa. Cho ta dậy. Kiếm tổ bội kiếm, ngoài chính kiếm tổ ra, không ai có thể đánh thức được. Chẳng lẽ hắn thật sự là kiếm tổ? Là kiếm tổ. Kiếm tổ đã trở về. Ta điên mất. Thanh kiếm đạo cụ này làm y như thật vậy. Lại còn rung nữa chứ. Với lại hiệu ứng hạt này, đạo diễn đúng là chịu chi tiền làm thật. Thánh tử, năm xưa khi kiếm tổ trấn áp vạn ma quật, cũng là dị tượng như thế này. Nếu hắn thật sự là kiếm tổ, chúng ta tuyệt đối không thể đối đầu cứng rắn. Không thể nào. Hắn rõ ràng không có dao động linh áp. Không sợ dạng nhất, chỉ sợ một phần dạng thôi. Chúng ta vẫn nên về tông môn trước rồi tính kế lâu dài. Linh Kiếm Tông, ta xem các ngươi còn đắc ý được bao lâu. Đợi khi hợp hoan tông ta, huyết hà lão tổ xuất quan, nhất định sẽ khiến các ngươi gà chó không còn. Chúng ta đi. Dân. Tham kiến kiếm tổ. Kiếm tổ quy vị. Linh Kiếm Tông vạn năm không suy. Từ nay về sau, chúng ta sẽ không còn bị người khác chà đạp, ức hiếp nữa. Đèn trường minh trong kiếm tổ điện đã thắp sáng 100 năm vì ngài. Kính mời kiếm tổ quy vị. Các ngươi có lòng rồi. Thấy thánh tử đại nhân sắp đạt được mục đích rồi. Lại đúng lúc mấu chốt này, kiếm tổ lại trở về.
Ngươi tiếp tục tiềm phục làm nội gián ở Linh Kiếm Tông, theo dõi kiếm tổ đó. Nếu hắn thật sự là kiếm tổ chuyển thế thì thôi. Nếu hắn là kẻ mạo danh, ngươi biết phải làm gì rồi đấy. Dù có giả mạo giống đến mấy thì sao chứ. Năm xưa, đệ tử đứng đầu của kiếm tổ đã bị Hợp Hoan Tông ta luyện thành đỉnh lô rồi. Ngươi nếu thật sự có chút ký ức của kiếm tổ, sao lại không nhìn ra ngọc phù đệ tử thân truyền trên eo ta đây chứ? Kiếm tổ là nhân vật như thế nào? Sao ngươi có thể giả mạo được? Ta thấy trên tóc thánh nữ có tàn xuân thảo. Phải chăng vừa rồi bị Hợp Hoan Tông truy đuổi nên hoảng loạn? Nói đến đây, cảnh vừa rồi hình như có đoạn ta bế công chúa nàng thì phải. Vị tồn tại vô thượng được ghi chép trong sách, rõ ràng là một tiên nhân lạnh lùng như băng. Vì sao lúc này lại dùng ngữ khí nhẹ nhàng như vậy để nói chuyện với ta? Chẳng lẽ là vì biểu hiện vừa rồi của ta có điều gì không vừa ý ngài? Kiếm tổ, đệ tử Linh Kiếm Tông ta há dễ dàng hoảng sợ. Là Nhược Hàn đã làm liên lụy tông môn. Ta nói sai gì sao? Sao phản ứng của cô nương này lại không giống như ta nghĩ vậy? Kiếm tổ lại thân cận với thánh nữ tông ta như vậy, chẳng lẽ có ý đồ gì khác? Ta từng nghe nói kiếm tổ năm xưa lấy kiếm đạo làm tôn, tuyệt không gần nữ sắc. Ngươi hiểu gì chứ? Đây gọi là bồi dưỡng sự ăn ý trong diễn xuất. Ngươi tưởng ai cũng như ngươi sao? Đến cả góc máy cũng không tìm được. Nhìn kia, kiếm tổ, người đây là Tạo Gián. Ta đã xem xét xung quanh rồi, hướng đó là thích hợp nhất để giấu máy quay. Bọn họ đến cả tìm ống kính cũng không biết, chẳng trách chỉ có thể diễn vai phụ. Tạo Gián là gì? Đây là bài học bắt buộc của diễn viên. Các ngươi hãy xem kỹ, sẽ rất hữu ích cho sau này. Còn tiểu giai phụ như ngươi thì không cần. Dù sao cũng chẳng có cảnh quay của ngươi. Giả thần giả quỷ. Sao? Ngươi có ý kiến gì à? Không dám. Chỉ là cảm thấy nếu kiếm tổ thật sự có thần thông quảng đại, cớ gì phải chấp trước vào chiêu trò hạ đẳng này? Ngươi hiểu cái quái gì chứ? Chỉ dựa vào một động tác mà kiếm tổ đã dạy, đã giúp Nhược Hàn thành công đột phá cảnh giới rồi. Kiếm tổ, đa tạ kiếm tổ chỉ điểm. Kim đan đại viên mãn. Nhược Hàn, chuyện này là sao? Con đã kẹt ở kim đan kỳ sơ cấp đã 3 năm rồi, vì sao đột nhiên lại đột phá? Vừa rồi khi con làm động tác này, trong đầu đột nhiên hiện ra quỷ tích truy tinh bộ trên bích họa kiếm tổ điện, khí huyết toàn thân tự động vận chuyển theo tinh đồ. Nút thắt đã đình trệ 3 năm ở khí hải đột nhiên sụp đổ. Sư phụ, động tác này nhìn có vẻ tùy ý, nhưng thực chất lại ẩn chứa đạo lý thiên đạo tinh quỷ, đồng nguyên với Chu Thiên kiếm điển mà kiếm tổ năm xưa đã sáng tạo. Thì ra là vậy. Kiếm tổ đang dùng dáng vẻ phàm tục, nhưng thực chất lại ẩn chứa kiếm ý vô thượng. Cái tạo dáng này chính là pháp môn dẫn khí bằng hình thể. Thằng nhóc ngươi còn dám nghi ngờ kiếm tổ? Không thể nào, nhất định là sư tỷ khổ luyện 3 năm, vốn dĩ đã đến lúc nước chảy thành sông, hợp lẽ hôm nay phá cảnh. 3 năm nay ta không thu hoạch được gì, nếu không phải kiếm tổ chỉ điểm, làm gì có nước chảy thành sông nào? Chẳng phải chỉ dạy một tư thế ngầu thôi sao? Sao ai nấy cũng thêm cảnh, thêm còn ác hơn cả ta. Giai chính này không được, ta mới là giai chính. Thôi được rồi, các ngươi hãy chăm chỉ tu luyện, khi quay phim sẽ có cảm giác trước ống kính tốt hơn. Suýt nữa thì quên mất, luôn có ống kính bí mật đang quay ta. Ta là diễn viên chuyên nghiệp, phải giữ phong thái tiên phong đạo cốt, không thể để lộ sơ hở. Thì ra kiếm tổ đã sớm nhìn thấu sự đình trệ tu vi của ta, nên mới dùng cách có vẻ tùy tiện này để ta dứt bỏ sự xấu hổ phàm tục, dùng lòng vô ý đối mặt với thiên đạo. Không hổ là kiếm tổ. Không phải chứ? Đến cả diễn viên quần chúng cũng bắt đầu ngầu rồi, còn bắt chước tư thế của ta nữa. Cạnh tranh khốc liệt quá. Ôi chao, kiếm tổ đại nhân, mau lại đây. Hiện giờ kiếm tổ của Linh Kiếm Tông ta đã trở về. Hôm nay xin mời kiếm tổ đại nhân
chỉ dẫn cho mọi người những khó khăn gặp phải trong tu luyện, giải đáp mọi thắc mắc. Chuyện gì vậy? Trong kịch bản đâu có đoạn này đâu. Kiếm tổ đại nhân luân hồi ngàn năm, kinh nghiệm vô số. Hôm nay giúp đệ tử trong tông môn mình nâng cao cảnh giới, chắc hẳn không thành vấn đề chứ. Hay lắm. Lũ tiểu nhân các ngươi lén lút thêm cảnh diễn, muốn ta bẻ mặt phải không? Ta nói sao đây? Ta cũng là diễn viên phái thực lực, lăn lộn 10 năm rồi, sao có thể không đỡ được cảnh diễn của các ngươi? Chẳng phải chỉ là ứng biến thôi sao? Xem ai diễn hay hơn ai. Đương nhiên không thành vấn đề. Cái gọi là đại cao 9 tầng, bắt đầu từ một nắm đất. Hành trình ngàn dặm, bắt đầu từ bước chân đầu tiên. Con đường tu hành lên trời cũng là như vậy. Sở dĩ các ngươi tu luyện không nắm được yếu lĩnh, chính là gì? Gì? Căn cơ bất ổn. Căn cơ bất ổn. Ta tu hành 100 năm, chấp niệm vào việc nâng cao cảnh giới, mà vẫn khó lòng đột phá bình cảnh. Chắc chắn là vì căn cơ của ta phiêu phù. Kiếm tổ đại nhân quả nhiên tuệ nhãn như đuốc. Thì ra là vậy. Chẳng trách trong quá trình tu luyện, ta luôn cảm thấy thiếu sót một chút. Xin hỏi kiếm tổ, làm sao để bù đắp căn cơ đây? Tiểu tử, để tiểu gia ta không chơi chết các ngươi. Không thể bù đắp được. Vậy ngươi nói nãy giờ, chẳng phải toàn là lời vô ích sao? Cái gì mà kiếm tổ, ta thấy ngươi chỉ là giả vờ thôi. Trương Minh, ngươi dám vô lễ, ta chỉ nói là không thể bù đắp, nhưng đâu có nói là không có cách. Vậy ngươi nói, cách gì? Mọi người đều biết, căn cơ bất ổn, tựa như đại họa sắp đổ, dù có bàn tay giá trời, cũng khó lòng xoay chuyển. Cách này, chỉ có một, đó chính là tự phế công pháp, tu luyện lại từ đầu. Tự phế công pháp, chẳng phải là phải bắt đầu lại từ đầu sao? Ta tu luyện 20 năm, mới đạt đến trúc cơ trung kỳ. Đúng vậy, ta cũng tu luyện mấy chục năm rồi. Kiếm tổ đại nhân, việc này thực sự quá hung hiểm. Đúng vậy. Sau khi tự phế công pháp, chẳng khác gì phàm nhân 100 năm khổ tu này, chẳng phải đều trở thành trò cười sao? Có còn cách nào ổn thỏa hơn không? Giờ muốn đổi cũng đã không kịp rồi. Nếu thật sự tự phế công pháp, thì cảnh này còn quay tiếp thế nào? Xem các ngươi bây giờ giải quyết thế nào đây? Đạo diễn đâu? Đạo diễn bây giờ chắc hẳn phải xuất hiện hô cắt rồi chứ. Quả nhiên ngươi căn bản không phải kiếm tổ. Đâu có đạo lý nào mà tu sĩ lại tự phế căn cơ. Ta thấy ngươi chỉ là ỷ vào việc chúng ta chưa từng thấy thủ đoạn của chân tiên, nên mới ở đây nói năng lung tung. Ngươi muốn lừa gạt tất cả đệ tử Linh Kiếm Tông chúng ta, tự phế công pháp, hòng lung lay cơ nghiệp của Linh Kiếm Tông ta. Trưởng môn, người này động cơ bất thuần, tuyệt đối không phải kiếm tổ của tông môn chúng ta. Kính xin trưởng môn minh xét. Tên này sao cứ thích giành cảnh diễn vậy? Chẳng lẽ là một vai phản diện? Kiếm tổ đại nhân, cách này quá hung hiểm. Chúng con ngu muội, liệu có thể đổi một phương thức khác để tu bổ căn cơ không? Muốn ta cứu vãn tình thế sao? Không có cửa đâu. Đại đạo chí giảng, việc tự phế công pháp này trông có vẻ hung hiểm, nhưng thực chất lại là cơ hội cần thiết để trọng cấu đạo cơ. Nếu không phá bỏ căn cơ phàm tục, làm sao có thể thành tựu tiên cốt vô khuyết? Nghe hay không nghe, tùy các ngươi. Vạn nhất không thành công, Linh Kiếm Tông chúng ta từ nay về sau chẳng phải mặt người xâu xé sao? Trưởng môn, ta mạnh mẽ nghi ngờ hắn là gian tế do Hợp Hoan Tông phái tới, mạo danh kiếm tổ, mục đích chính là để làm lung lay căn cơ của Linh Kiếm Tông chúng ta. Thì ra là vậy. Ta cứ nói sao động tác tu luyện này lại kỳ lạ đến thế? Thì ra là bịa đặt. Hợp Hoan Tông quả là âm hiểm, dám mạo phạm kiếm tổ của chúng ta, không thể tha thứ. Tuyệt đối không thể bỏ qua cho hắn. Khoan đã. Nhất định là có hiểu lầm gì đó. Hiểu lầm? Trưởng môn, người không cần giải thích thay hắn. Tương truyền kiếm tổ điện, trấn điện chi bảo linh mạch kính, có thể chiếu rọi tam hồn thất phách của tu sĩ. Hắn có phải kiếm tổ chuyển thế hay không? Chiếu một cái là biết ngay. Chiếu thì chiếu. Ta cầm trong tay là kịch bản nam chính tiên hiệp sản văn. Chẳng lẽ lại bị các ngươi áp chế sao? Ngươi đã nghĩ kỹ chưa? Linh mạch kính này sẽ không nói dối đâu. Nếu ngươi là kiếm tổ, trong gương ắt sẽ hiện kiếm ấn. Cứ tùy ý các ngươi thử. Nếu ta không phải kiếm tổ, cứ tùy ý các ngươi xử trí.
Được, đây là lời ngươi nói đó. Thế nào rồi? Rốt cuộc có phải không? Rốt cuộc có phải kiếm tổ không? Đây là tình huống gì? Trong gương không có kiếm ấn, đan điền không có linh căn. Ngươi căn bản chỉ là một phàm nhân lừa đảo, kẻ lừa đảo. Trả lại tín ngưỡng kiếm tổ cho chúng ta, giết hắn đi. Tạ tội với Linh Kiếm Tông. Đệ tử Linh Kiếm Tông nghe lệnh. Người này mạo nhận kiếm tổ, nói năng bậy bạ, mê hoặc lòng người. Theo tông quy, đáng bị khoét tìm tế kiếm. Không phải, ta là vai chính mà. Kịch bản đâu có đoạn này. Đừng vô lễ. Sao vậy? Lý Nhược Hàn, ngươi muốn vì một kẻ lừa đảo mà phản bội tông môn sao? Ta tin kiếm tổ không phải kẻ lừa đảo. Nếu không phải có ngài, Linh Kiếm Tông chúng ta đã sớm diệt vong rồi. Ta nguyện tự phế công pháp, tu luyện lại từ đầu, thay kiếm tổ chứng minh thân phận. Ấy, không được. Phép này hung hiểm. Ngươi là thánh nữ của tông môn, không được nông nổi. Ta đã quyết. Tuy có chút cảm động, nhưng diễn biến này có phải hơi sai rồi không? Nữ chính đã phế tu vi rồi, thế này thì diễn tiếp thế nào? Đạo diễn đâu? Nhược Hàn, ngươi. Lý sư tỷ, không ngờ ngươi vì một kẻ mạo danh mà không tiếc tự phế tu vi. Nhưng kết quả thì sao? Không những không tiến bộ mà còn trở thành một phế nhân. Ta đã nói hắn nói dối mà. Các đệ tử, theo ta báo thù cho sư tỷ. Báo thù cho sư tỷ. Đừng làm loạn. Đừng làm loạn. Nếu ta đóng máy rồi thì bộ phim này quay thế nào? Các ngươi có biết diễn không vậy? Đây là linh mạch của Nhược Hàn, lại đang trùng tổ. Đây là cảnh giới chí cao của đoạn kiếm trùng chú trong Thái Hư Thần Kiếm Quyết. 100 năm chưa từng thấy. Nguyên Anh cảnh. Cấm vô lễ với kiếm tổ. Đây là trong Thái Hư Thần Kiếm Quyết. Điềm báo đoạn kiếm trùng chú tương truyền, chỉ có kiếm thể đặc biệt mới có thể lĩnh ngộ cảnh giới này. Không ngờ Nhược Hàn sau khi tự phế võ công lại có thể đạt tới. Không thể nào, tự phế công pháp, chỉ có thể trở thành phế nhân. Nàng ta làm sao có thể? Kiếm tổ đại nhân dùng nghịch thiên chi pháp để chỉ điểm đệ tử. Lão hủ lại còn do dự chần chừ. Xin kiếm tổ trách phạt. Hóa ra là chúng ta có mắt không tròng, đã trách lầm kiếm tổ đại nhân. Ngay cả đại sư tỷ còn dám tự phế tu vi. Các ngươi còn sợ hãi điều gì? Kiếm tổ nói tu luyện lại từ đầu, nhất định là để tẩy rửa tạp chất phàm tục. Mấy diễn viên quần chúng này diễn đỉnh thật, máu phun ra cứ như thật vậy. Chẳng phải tốt hơn mấy đạo diễn cứ đòi tìm lão làng diễn xuất cả 100 lần sao? Hiệu ứng, cảnh lớn thật. Ta hiểu rồi. Nếu như trước đó để chúng ta biết kịch bản rồi, diễn xuất sẽ trở nên cứng nhắc, đờ đẫn. Hèn chi đạo diễn không hô cắt, hóa ra là muốn chúng ta tự do phát huy. Tông chủ bớt giận. Không phải là chúng ta làm việc bất lợi, mà là kiếm tổ của Linh Kiếm Tông đã trở về rồi. Kiếm tổ. Dân, xin tông chủ minh xét. Kiếm tổ Linh Kiếm Tông 100 năm trước cưỡng xong luân hồi, bị nghiệp hỏa cửu U Hoàng Tuyền thiêu rụi tam hồn thất phách. Giờ đây ngay cả đầu thai cũng không thành, làm sao có thể trở về? Người đó tuy nhìn qua toàn thân không chút tu vi, nhưng hắn lại có thể rút được bội kiếm của kiếm tổ, Thái Hư Thần Kiếm. Ai nói? Đó là Thái Hư Thần Kiếm thật. Ta đã nói ngày đó vì sao lại trùng hợp như vậy. Đúng lúc mấu chốt, kiếm tổ lại vừa dặn trở về. Cái này, ý của tông chủ là chỉ là một thanh kiếm rách nát đã lừa được các ngươi rồi sao? Một lũ ngốc.
Đáng chết. Dám lừa ta. Tông chủ yên tâm. Ta sẽ đi thêm một lần nữa. Lần này, ta nhất định sẽ khiến Linh Kiếm Tông máu chảy thành sông. Mang Thái Hư Thần Kiếm thật sự về đây. Lần này đừng để ta thất vọng nữa. Dân. Kiếm tổ đại nhân, sau khi ngài chuyển thế, linh căn chưa thức tỉnh, cần phải bắt đầu từ phàm thể, trùng tố kiếm cốt. Ở đây có vài bộ công pháp, chẳng phải chỉ là giả vờ tu luyện thôi sao? Trước đây tạo dáng, còn được thổi phồng thành thần công. Lần này theo kịch bản mà diễn, chắc chắn không có vấn đề gì. Còn cái này nữa, đây là vô thượng kiếm cốt tu luyện pháp được tông môn phong ấn. Chỉ có huyết mạch kiếm tổ mới có thể truyền thừa. Một khi luyện thành, kiếm ý có thể chém tan mây biển. Được, ta biết rồi. Cứ để đây đi, ta sẽ bổ sung cảnh tu luyện sau. Đại nhân, ngàn vạn lần phải nhớ tu luyện đó. Đi thôi, đừng quên tu luyện. Đi thôi, tu luyện cho tốt. Phải nhớ đó. Đi thôi. Phiền chết đi được. Tổ đạo cụ này lấy đâu ra mấy món cổ vật này vậy? Không biết thì cứ tưởng là công pháp lợi hại gì đó. Đạo diễn chắc chắn muốn cảnh này kiếm tiên dưới trăng. Giữ tư thế này nửa canh giờ, sau này thêm hiệu ứng bầu trời sao? Là hoàn hảo rồi. Sư phụ, người nói kiếm tổ có thể tu luyện thành công không? Một đêm thôi thì quá ngắn. Ta sợ là khó mà thành công. Vậy phải làm sao đây? Bẩm. Trưởng môn, không hay rồi, Hợp Hoan Tông đã đánh lên Sơn Môn. Cái gì? Sư phụ, hiện giờ kiếm tổ đang bế quan, không thể quấy rầy. Chúng ta nhất định phải thay kiếm tổ chống đỡ, kéo dài thời gian. Đi. Dừng tay. Đừng làm hại đệ tử Linh Kiếm Tông ta. Linh Kiếm Tông các ngươi thật là lắm mưu kế. Tùy tiện tìm một kẻ ngốc đến mạo danh kiếm tổ, cứ thế mà muốn dọa lui bản thánh tử sao? Đáng tiếc. Giả mạo thì mãi mãi là giả mạo. Mau gọi tên hỗn đó ra đây cho ta, cút ra đây gặp ta. Kiếm tổ đang bế quan. Ta khuyên ngươi tốt nhất nên dừng tay. Kiếm tổ xuất quan, nhất định không tha cho ngươi. Đến nước này rồi mà còn dám giả vờ. Nếu đã vậy ta sẽ trước mặt mọi người biến ngươi thành lô đỉnh của bản thánh tử. Lô đỉnh? Ngươi tìm chết. Nàng ta sao lại đột phá đến Nguyên Anh kỳ rồi? Chuyện gì thế này? Lần trước gặp mặt mới chỉ là Kim Đan sơ kỳ thôi mà. 200 năm trước, kiếm tổ Linh Kiếm Tông ta từng nói, kiếm không chém rắn kiến. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy, dưới trướng kiếm tổ không có kẻ yếu. Nhược Hàn, sau khi linh mạch trọng tổ, lại có thể dẫn động kiếm khí cộng hưởng. Năm xưa, kiếm tổ từng nói, kiếm tu không cần căn cốt, chỉ cần tâm kiên như sắt. Thì ra, thật sự có thể dùng ý ngự kiếm. Thiên phú khủng khiếp như vậy, chẳng lẽ kiếm tổ của Linh Kiếm Tông thật sự đã trở về rồi sao? Câm miệng. Chẳng qua chỉ là đột phá Nguyên Anh nho nhỏ thôi. Thật sự còn có thể lật trời sao?
Quên không nói cho ngươi biết, bản thánh tử 5 tháng trước đã đạt đến Nguyên Anh đại viên mãn rồi. Vô sĩ, làn da của thánh nữ này quả nhiên còn tinh tế hơn cả nữ tử phàm tục. Chỉ tiếc là thân thể tốt như vậy lại sắp trở thành món đồ chơi của Hợp Hoan Tông ta rồi. Dừng tay. Linh Kiếm Tông các ngươi không phải tự xưng kiếm không ra khỏi vỏ, máu không với áo sao? Sao vậy? Kiếm của kiếm tổ các ngươi còn chưa mài xong, máu của các ngươi đã văng đầy đất rồi sao? Hôm nay ta muốn dùng biển máu Linh Kiếm Tông để chứng minh Hợp Hoan Tông ta đại đạo vĩnh hằng. Thằng nhãi ranh, ngươi dám? Kiếm tổ đã xuất quan rồi. Lâu rồi chưa được ngủ thoải mái như vậy. Ta nói mà, không có ai, tìm khắp nơi cũng không thấy. Thì ra là chạy đến đây, lén lút thêm cảnh diễn. Các ngươi, vị đạo diễn này cũng quá táo bạo rồi. Phim tiền hiệp lại làm những cảnh nhạy cảm thế này, thật sự có thể qua kiểm duyệt sao? Này, Lý Vọng phải không? Cảnh diễn của ngươi hơi quá rồi đó. Ngươi phải chú ý đến giới hạn. Chúng ta đây là phim tiên hiệp chính năng lượng. Kiếm tổ, ngày cuối cùng cũng đến rồi. Đây có tính là thêm cảnh diễn không? Nếu bị đưa lên hot search thì phải giải thích thế nào đây? Nhưng mà nữ diễn viên này diễn xuất thật tốt, khóc đến nỗi ta cũng thấy đau lòng. Đồ giả mạo. Cuối cùng cũng dám xuất hiện rồi sao? Đến giờ này rồi còn muốn dựa vào việc giả điên giả dại, nói nhảm để lừa gạt qua ải sao? Nực cười. Không ngờ ta vừa mới tu luyện thành công, các ngươi đã chạy lên núi gây sự rồi. Tiết tấu nhanh vậy sao? Thôi vậy, ai bảo ta là nam chính chứ? Thấy đám mây trên trời kia không? Lát nữa đó sẽ có một luồng kiếm khí khổng lồ từ trên trời giáng xuống, rơi xuống. Kiếm này cứ coi như là trận chiến đầu tiên của ta khi xuất sơn đi. Xem ra những gì ngươi bịa ra đã tự lừa dối chính mình rồi. Kiếm khí khổng lồ từ trên trời giáng xuống, ngươi sẽ không nghĩ rằng mình thật sự là kiếm tổ chứ? Thánh tử, nói nhảm với tên ngốc này làm gì? Mau ra tay đi, chúng ta còn phải về bẩm báo với tông chủ nữa. Kiếm, đến đây. Kiếm đến. Thật là làm ta giật mình một phen. Ta còn tưởng tên ngốc ngươi thật sự có bản lĩnh đặc biệt gì chứ. Không có phản ứng. Không đúng chứ. Chẳng lẽ phải đợi ta quay xong rồi hậu kỳ mới thêm hiệu ứng vào sao? Không được, ta là diễn viên chuyên nghiệp, phải có niềm tin. Dù hiện trường không có hiệu ứng, ta cũng phải diễn ra cảm giác kiếm khí tung hoành. Xem ra, kiếm khí ngút trời trước đó cũng chỉ là chiêu trò che mắt mà thôi. Chơi cũng đủ rồi. Thánh tử, tên ngốc này không cần ngươi ra tay, lão phu tự mình làm. Ta đã nói rồi, một tên ngốc như vậy làm sao có thể là kiếm tổ chứ? Xem ra mọi chuyện đều đã định rồi. Ngươi, một giai phụ thậm chí còn không có tên, còn muốn lên hình sao? Trong tay tuy không có kiếm, nhưng trong lòng ta lại có vạn kiếm. Kiếm, đến. Thánh tử cứu ta. Đây là kiếm ý nghiền ép. Hắn thật sự là kiếm tổ. Không thể nào. Hắn rõ ràng không có linh căn.
Ta vốn tưởng rằng đạo diễn sẽ sắp xếp hiệu ứng đặc biệt hậu kỳ, không ngờ lại diễn ngay tại trường quay. Thật quá chân thực. Đoàn làm phim có thực lực, chỉ là nổ hơi đột ngột. Ta còn chưa kịp vào vị trí. Kiếm tổ đại nhân, mới cách đây mấy ngày thôi, ngài đã có thể điều khiển kiếm khí sắc bén này rồi. Quả nhiên là kiếm tổ đại nhân. Kiếm khí như vậy, ta muốn bao nhiêu liền có bấy nhiêu. Kiếm tổ đại nhân dùng phàm lực dẫn động thiên đạo kiếm ý. Kiếm tổ đại nhân, thiên tư nghịch thiên này. Kiếm tổ, thiên hạ vô địch. Kiếm tổ thiên hạ vô địch. Kiếm tổ đại nhân, thiên hạ vô địch. Ngươi thật sự là kiếm tổ. Sao vậy? Đến giờ vẫn còn ngốc nghếch, chưa hiểu rõ tình hình sao? Quả nhiên phản diện đều không có đầu óc. Hỏng rồi. Chạy. Mau chạy đi. Đệ tử Linh Kiếm Tông nghe lệnh. Có kiếm tổ tọa trấn, một kẻ cũng không được bỏ qua. Giết cho ta. Giết. Xem ra màn kịch này sắp kết thúc rồi. Để ta xem tiếp theo là cảnh gì. Cảnh tiếp theo lại là cảnh thân mật song tu với nữ chính. Kiếm tổ quả nhiên lòng dạ quang minh. Đến cả việc trao y phục cũng giữ đúng chừng mực. Đừng căng thẳng, lát nữa đến cảnh tiếp theo. Ta sẽ dùng kỹ thuật mượn vị che chắn góc quay, đảm bảo không chiếm tiện nghi của muội. Cảnh tiếp theo. Mượn vị là gì? Lời kiếm tổ nói, Nhược Hàn không hiểu, cái này cũng không biết sao. Chẳng lẽ là diễn viên mới vào nghề? Không sao, dù sao đến lúc đó muội cứ theo nhịp điệu của ta, ta sẽ chỉ điểm cho muội. Sau khi bụi trần lắng xuống, kiếm tổ sẽ đích thân chỉ điểm ta. Tuyệt quá. Đứng đó làm gì? Mau ngồi xuống đi. Kiếm tổ, dưới uy thế của ngài, các đệ tử Hợp Hoan Tông lần này đến Phạm Thượng đã lần lượt mất hết ý chí chống cự. Sau nửa canh giờ ác chiến, chúng ta hiện đã toàn bộ những kẻ xâm phạm của Hợp Hoan Tông đều đã bị bắt giữ. Này xin, kiếm tổ định đoạt. Được rồi, các ngươi tự xử lý đi. Dân. Ta đây đã không thể chờ đợi được nữa để chỉ điểm thánh nữ của tông môn chúng ta rồi. Thật sự phải như vậy sao? Không còn cách nào khác. Khán giả thích xem mà. Vũ điệu cổ phong này chẳng phải sẽ khiến khán giả mê mẩn sao? Cốt truyện song tu tiếp theo thì phải trả phí để xem trước rồi. Được rồi, cởi y phục đi. Cởi y phục ra. Nếu ngươi không cởi y phục thì kịch bản còn diễn tiếp thế nào? Kiếm tổ đang nói gì vậy? Kịch bản? Ta sao lại không hiểu? Mau lên, chần chừ gì nữa? Mặc kệ vậy. Kiếm tổ đã nói như vậy, ắt hẳn có đạo lý của người. Thân hình này, góc quay này, tuyệt hảo. Đạo diễn chắc chắn sẽ hài lòng. Trong kịch bản có viết, kiếm tổ và thánh nữ có thiết lập mệnh hồn tương liên. Lát nữa khi song tu. Song tu? Đúng vậy. Nào, ngươi xem. Kiếm tổ dùng bản mệnh kiếm tâm độ khí vào linh mạch thánh nữ, giúp nàng củng cố đạo cơ. Chính là đoạn này. Lý Nhược Hàn à, Lý Nhược Hàn, kiếm tổ đại nhân gì? Đại nghiệp trăm năm của Linh Kiếm Tông, không tiếc dùng bản mệnh tâm kiếm để độ khí cho ngươi, mà ngươi vẫn còn suy nghĩ lung tung. Thì ra song tu trong điển tịch nói đến là có ý này. Đương nhiên rồi, là một diễn viên chuyên nghiệp, phải hiểu rõ kịch bản. Ta sẽ dạy ngươi tư thế.
Dừng tay lại. Tên háo sắc, buông thánh nữ của tông ta ra. Ai đó? Còn hiểu quy củ không vậy? Sư bá. Nhược Hàn, người tránh ra. Người này, cử chỉ khinh bạc, chắc chắn là do lũ ác nhân Hợp Hoan Tông phải đến, để ta một kiếm đâm chết hắn. Nhược Hàn sư tỷ, lâu rồi không gặp. Lạc trưởng lão, không phải như người thấy đâu. Người hiểu lầm rồi. Hai người này là ai vậy? Sao lại thêm cảnh nhiều thế? Vị này là Thái Thượng trưởng lão, có tu vi cao nhất của Linh Kiếm Tông chúng ta, Tử Dân tiên tử. Vị phía sau là đệ tử của bà ấy, tên Lâm Gia Giao, có cực phẩm tiên linh căn. Cảnh quay đã gần đến nửa rồi. Sao đột nhiên lại xuất hiện thêm hai nhân vật? Năm đó, nếu không phải bà ấy một lòng dẫn theo Lâm Gia Giao sư muội du ngoạn bát hoang, thì đâu đến lượt tên sư phụ ngốc nghếch của ta lên làm trưởng môn. Sư bá, hắn không phải người xấu, hắn là kiếm tổ chuyển thế của Linh Kiếm Tông chúng ta. Chẳng lẽ hai người này là thân thích của nhà đầu tư sao? Đi cửa sau vào à? Vậy ta chẳng phải nịnh bợ họ sao? Đúng vậy. Kiếm tổ. Kiếm tổ đã luân hồi 100 năm rồi, còn chuyển thế cái gì chứ? Xem ra trong khoảng thời gian ta không có mặt, mấy con mèo con chó con cũng nhảy ra hết rồi. Nhược Hàn sư tỷ, sư phụ nói bên ngoài có rất nhiều kẻ xấu, ngươi tuyệt đối đừng để bị kẻ xấu lừa gạt. Ngươi nói chuyện kiểu gì vậy? Đừng tưởng có người chống lưng mà nói bậy bạ nha. Ai lừa gạt? Ngươi không phải nói ngươi là kiếm tổ sao? Nếu ngươi thật sự là kiếm tổ, chắc hẳn ngươi nhất định có thể đỡ được kiếm này của ta. Nhưng nếu ngươi không phải kiếm tổ, vậy thì tốt, ngươi hãy xuống mà tạ tội với kiếm tổ đi. Xem kiếm, cái bà điên này, nói đánh là đánh à? Người nhà, hiểu lầm rồi. Lão già kia, ta giao cho ngươi quản lý tông môn. Ngươi quản lý như thế này sao? Một kẻ ngay cả linh căn cũng không có, lại để hắn giả mạo kiếm tổ. Ngay cả thánh nữ của tông ta cũng dám lừa gạt. Sư muội à, có gì từ từ nói. Mọi chuyện không như muội nghĩ đâu. Hắn thật sự là kiếm tổ, không thể giả được. Sư muội, muội, sao đột nhiên lại trở về? Ta mà không trở về, sợ rằng tông môn này sẽ bị diệt vong mất. Lời này là sao chứ? Ngươi tự mình xem đi. Cái này đúng là muốn đẩy Linh Kiếm Tông ta vào chỗ chết mà. Cái Hợp Hoan Tông này thật sự quá độc ác. Đại tỷ thí môn phái 100 năm một lần, sắp bắt đầu rồi. Chiến thư của Hợp Hoan Tông đã được gửi đến. Nếu Linh Kiếm Tông ta không tham chiến, thì thể diện của chúng ta biết đặt ở đâu? Hiện giờ Nhược Hàn mới vừa bước vào Nguyên Anh cảnh, mà Hợp Hoan Tông này chắc chắn là có âm mưu. Đại tỷ thí tiên môn này, chúng ta làm sao có thể bảo vệ tông môn đây? Cho nên ta đã đưa Gia Giao trở về. Gia Giao đã thức tỉnh, huyết mạch thanh loan. Hơn hẳn, những kẻ ngốc ngay cả linh căn cũng không có, gấp 100 lần. Nếu ngươi thật sự là kiếm tổ, thì nên ở trên đại tỷ thí mà bảo vệ linh mạch, chứ không phải đối với thánh nữ của tông ta mà động tay động chân. Trong kịch bản đâu có đoạn này. Phim tiên hiệp mà còn chơi ác vậy sao? Nhưng nghe có vẻ giống như buổi sát hạch của đoàn làm phim, vừa hay để ta thể hiện tài diễn xuất một phen. Tập luyện cho tốt vào, đừng có lười biếng. Tử Dân trưởng lão, trước hết hãy nguôi giận. Quả này là ta vừa hái, giòn ngọt thanh mát, vừa hay trong lúc ngài quay phim, lót dạ. Quay phim? Ngươi coi Linh Kiếm Tông ta là gánh hát sao? Kể từ hôm nay, trong vòng 3 ngày, nếu ngươi không thể khiến thanh kiếm gia truyền Hàn Thiết Kiếm cộng hưởng, thì ngươi hãy cút xuống tạp dịch xứ mà gánh nước đi. Người nhà của nhà đầu tư mà nóng tính vậy sao? Chắc chắn là muốn ta thể hiện nhiều hơn, để được thêm cảnh. Không thành vấn đề, chẳng phải chỉ là khiến thanh kiếm rách nát kia động đậy thôi sao? Ngài cứ chờ xem. Tập luyện cho tốt vào, không được lười biếng, đừng chọc trưởng lão tức giận.
Kiếm đến. Kiếm đến. Kiếm đến. Đạo diễn thích hiệu ứng đặc biệt đúng không? Xem ta biểu diễn không vật thể đây. Kiếm đến. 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 Ngươi thật sự là kiếm tổ. Đương nhiên rồi. Tiểu sư muội, nàng xem tư thế vừa rồi của ta có chuẩn mực không? Tiểu sư muội, nàng đó, nếu như cảm thấy ta diễn xuất không tệ, có thể nào trước mặt sư phụ nàng nói giúp vài lời, sau này về tài nguyên xin hãy chiếu cố nhiều hơn. Nhưng sư phụ ta nói, khi kiếm tổ dẫn kiếm sẽ có rồng bay phượng múa, thiên địa dị tượng. Ý gì đây? Nàng ta đang nghi ngờ diễn xuất của ta sao? Không được, khó khăn lắm mới có cơ hội thể hiện trước mặt nhà đầu tư, ta nhất định phải nắm bắt. Nếu tiểu sư muội không tin, xem ra đã đến lúc ta phải thể hiện thực lực chân chính rồi. Ta, Lâm Vũ, chỉ có một kiếm, có thể dời núi, đổ biển, đoạn sông, trấn ma, khai thiên. Kiếm đến. Chuyện gì thế này? Đây là huyết mạch chi lực của ta, lại tự động điều động rồi. Tiểu sư muội quả nhiên là thân thích của nhà đầu tư, cảm tình mà hiệu ứng của ta. Và cái này lại dồn hết lên người nàng rồi sao? Thì ra là vậy. Đạo diễn muốn sắp xếp cho ta cảnh giả heo ăn thịt hổ, để tiểu sư muội trước tiên thể hiện tiềm lực. Sau đó ta sẽ lấy thân phận kiếm tổ mà chỉ dạy, để làm nổi bật sự thâm tàn bất lộ của ta. Không tệ, huyết mạch Thanh Loan, quả nhiên danh bất hư truyền, lại có thể dẫn động kiếm ý của kiếm gia. Tuy nhiên, kiếm này cộng hưởng vẫn còn thiếu 3 phần hỏa hầu. Chắc chắn là linh lực của nàng vận chuyển sai cách. Ý gì đây? Chẳng lẽ hắn vừa rồi cố ý làm vậy, chỉ để thử huyết mạch Thanh Loan của ta? Ta đã làm sai ở đâu? Hãy nhìn cho kỹ đây. Dẫn kiếm cần ý đến. Ý đến. Hãy học theo ta. Ta, Lâm Vũ, ta, Lâm Gia Giao, chỉ có một kiếm, có thể dời núi, đổ biển, đoạn sông, trấn ma, khai thiên. Kiếm đến. Hiệu ứng này còn hữu dụng hơn cả việc ta tạo dáng. Chẳng lẽ nhà đầu tư thật sự đã thêm kịch bản thiên tuyển chi nữ cho nàng ta? Đây là do ta làm được. Không, Thanh Loan chi lực dù mạnh đến mấy, cũng chỉ là một nhánh phụ của huyết mạch chí tôn của kiếm tổ năm xưa. Hơn nữa, ta mới chỉ ở giai đoạn thức tỉnh ban đầu. Ngươi có thể khiến huyết mạch chi lực trong cơ thể ta hiển hiện. Chẳng lẽ ngươi thật sự là kiếm tổ? Như giả bao hoán. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Nhưng sư phụ, con có thể cộng hưởng với hàng thiết kiếm. Hơn nữa, con có thể cảm nhận rõ ràng huyết mạch chi lực trong cơ thể con đã được nâng cao. Thật sự là nhờ sự chỉ điểm của kiếm tổ. Đúng vậy. Sư muội, nàng đến bây giờ chẳng lẽ vẫn không chịu tin sao? Chỉ điểm chỉ bằng ngươi. Sao? Khinh thường ai đó? Được thôi. Hôm nay nếu ngươi có thể trước mặt ta chỉ điểm cho đồ đệ ngỗ nghịch này của ta đạt được thành tựu, vậy ta sẽ tin ngươi là kiếm tổ. Cầu kiếm tổ chỉ điểm. Cầu kiếm tổ chỉ điểm. Đây là lời ngươi nói đó. Còn chờ gì nữa, mau bắt đầu đi. Đạo tu luyện này chính là ở chỗ các ngươi những người làm diễn viên này thường ngày công việc áp lực quá lớn, cơ thể quá cứng nhắc. Nào, ta dạy ngươi thiền định thư giãn. Hít thở sâu, tưởng tượng mình là một chiếc lông vũ nhẹ nhàng bay lượn. Thư giãn. Đúng, thư giãn. Các ngươi thường ngày tu luyện quá căng thẳng, cơ thể cứng nhắc, linh khí tự nhiên vận chuyển không thông, phải kéo giãn gân cốt.
kéo giãn gân cốt. Nhìn kỹ đây, là một diễn viên chuyên nghiệp, việc rèn luyện hình thể phải có sự thư giãn và căng cứng hợp lý. Hiểu chưa? Nào, các ngươi cũng thử xem. Không tệ. Phải vững. Cánh tay phải thẳng. Hạ thấp người xuống. Đúng. Xuống nữa. Đi đi đi. Đúng. Đúng. Không tệ. Các ngón tay khép lại, giữ thăng bằng. Mở rộng hai tay. Đúng. Làm theo ta. Đi đi đi. Phải vững. Phải vững. Nào. Mũi chân phải duỗi thẳng. Như vậy khi lên hình, chân sẽ dài thêm 10 tấc. Kiếm tổ đại nhân. Nam nữ thủ bất thân. Đây gọi là chỉ đạo chuyên nghiệp. Hạ thấp xuống. Đúng. Chân phải duỗi thẳng. Phải kiêu ngạo như thanh loan. Cánh tay phải dang rộng. Như vậy mới có khí thế. Nếu biểu hiện tốt, lần tới ta sẽ thêm cảnh cho ngươi. Thật là hồ đồ. Kiếm tu lại tu luyện những động tác đáng xấu hổ này. Ngươi coi đây là chốn hoa lâu sao? Xem ta chém ngươi. Sư muội, tính khí nóng nảy như vậy, có gì thì nói năng tử tế chứ. Đúng vậy. Sư phụ, con hình như đã đột phá kim đan rồi. Đây chính là Cửu Phượng Thánh Thể sao? Sư phụ, con cũng giống như tiểu sư muội đã thức tỉnh Phượng Thể sao? Không phải chứ. Tập yoga cũng có hiệu ứng đặc biệt sao? Đoàn làm phim này, tổ hiệu ứng đặc biệt đã gian lận rồi. Sao có thể như vậy? Hiệu ứng này, kinh phí đang cháy rụi rồi. Lần dạy yoga này của ta trực tiếp phong thần. Chỉ là tiểu xảo mà thôi. Bản kiếm tổ tùy tiện chỉ điểm, còn hơn các ngươi khổ tu trăm năm. Cửu Phượng Thánh Thể này và huyết mạch Thanh Loan đồng thời thức tỉnh. Chẳng lẽ Linh Kiếm Tông ta trong đại tỷ này thật sự có một tia sinh cơ sao? Đây rõ ràng là kiếm tổ dùng kỳ thuật điểm hóa đệ tử. Ân tái tạo này, Linh Kiếm Tông ta đời đời không quên. Sư muội à, kiếm tổ uy năng hiển hiện, muội còn không thu hồi thành kiến sao? Không thể nào, hắn tuyệt đối không thể là kiếm tổ. Sư muội đã đến nước này rồi, muội còn nghi ngờ sao? Nếu hắn không phải kiếm tổ, làm sao có thể khiến Gia Giao nhanh chóng đột phá cảnh giới, khiến Nhược Hàn thức tỉnh thánh thể? Sư muội à, muội đừng hồ đồ nữa, mau chóng nhận lỗi với kiếm tổ đại nhân, bồi lễ xin lỗi. Chuyện này với tên mạo danh này có liên quan gì chứ? Rõ ràng là Gia Giao và ta du ngoạn bốn phương, có nhiều kỳ ngộ, lại có nhiều tích lũy, mới thuận nước đẩy thuyền mà thôi. Còn về Nhược Hàn thì sao? Chắc là khí tức Thanh Loan đã câu dẫn huyết mạch của nàng, mới có thể thức tỉnh được. Thôi được rồi, đừng nói nữa. Nếu các đệ tử đều có thể tinh tiến, thì ta tự sẽ đi tìm cách giải quyết nguy cơ lần này của tông môn. Sao ta lại cảm thấy bị bọn tư bản giăng bẫy vậy nhỉ? Người phụ nữ ngu xuẩn như vậy cũng có thể làm diễn viên sao? Chuyện là như vậy. 1 tháng sau,
sẽ tổ chức tiên môn đại tỷ, liên quan đến sự sống còn của tông môn chúng ta. Chúng ta cần tập trung tài nguyên để chuẩn bị ứng phó. Đúng vậy. Từ hôm nay trở đi, tất cả tài nguyên tu luyện của tông môn đều cung cấp cho thánh nữ và gia giao, để các nàng nâng cao tu vi, thay tông môn chúng ta xuất chiến. Không thể cho các nàng tài nguyên, nếu không thì sợ rằng khi thôn tính Linh Kiếm Tông sẽ phải tốn thêm một phen công sức. Trưởng môn, ta cho rằng việc tập trung tất cả tài nguyên đều vào Nhược Hàn và Gia Giao, hai người là không ổn. Người nói gì? Nếu tập trung tất cả tài nguyên đều vào hai người các nàng, chẳng phải sẽ khiến các đệ tử khác nản lòng sao? Chẳng lẽ chúng ta không phải người trong tông môn sao? Đúng vậy, chúng ta cũng cần tu luyện mà. Nếu tất cả tài nguyên đều tập trung vào hai người các nàng, chúng ta phải làm sao? Đúng vậy, nếu tông môn gặp nguy hiểm, chúng ta chẳng phải vẫn phải nghênh địch sao? Đâu phải chỉ có hai người các nàng ra sức. Thật là sất sượt. Sư muội, bớt giận. Hãy lấy đại cục làm trọng. Hơn nữa, họ cũng là đệ tử của tông môn chúng ta mà. Ta nắm giữ đại nghĩa, ta xem các ngươi có thể làm gì. Không có tài nguyên, Linh Kiếm Tông các ngươi lấy gì để chống lại các thiên kiêu của các tông môn khác? Kiếm tổ đại nhân, ngài có kế sách gì hay không? Ngươi đi hỏi một tên mạo danh thì có ích gì chứ? Để ta xem. Linh Kiếm Tông lâm vào cảnh thiếu thốn tài nguyên. Kiếm tổ dẫn theo hai nữ chính ra ngoài tìm kiếm cơ duyên. Có rồi. Tài nguyên này không sao cả. Đệ tử muốn thì cứ lấy đi. Ngươi có biết mình đang nói gì không? Vốn dĩ nền tảng của tông môn chúng ta đã không bằng các tông môn lâu đời khác. Nếu không có tài nguyên tu luyện, lấy gì để chiến thắng bọn họ? Yên tâm đi, tài nguyên ta có rất nhiều. Muốn bao nhiêu có bấy nhiêu. Nhược Hàn và Gia Giao cứ giao cho ta. Ta đảm bảo sẽ không để tu vi của họ bị chậm trễ. Thật là hoang đường. Con điên này, ngươi hiểu gì chứ? Nhược Hàn, lát nữa chúng ta đi tìm Gia Giao. Ca sẽ dẫn các muội đi tìm đại cơ duyên. Được. Sư phụ, con đi đây. Sư muội, muội xem đây. Hắn tưởng hắn cố làm ra vẻ thần bí, nói vài lời dối trá mơ hồ, là ta sẽ tin sao? Đi theo ta, chuyện này ta nhất định phải tìm ra cách giải quyết. Mọi người giải tán đi. Thánh tử, ngài không sao chứ? Vô ngại. Linh Kiếm Tông đã nhận chiến thư. Ta đã tìm cách phân tán tài nguyên của Linh Kiếm Tông. Linh Kiếm Tông diệt vong đã là định cục. Không tệ. Chỉ là nay Tử Dân tiên tử đã trở về. Với sự thông tuệ của nàng, nếu ta tiếp tục ẩn mình, sợ rằng sẽ có nguy cơ bại lộ. Ta có thể, bây giờ chưa phải lúc. Chờ đến khi hợp Hoang Tông chúng ta hoàn toàn thôn tính Linh Kiếm Tông, ngươi hãy trở về. Yên tâm, vị trí trưởng lão đã nói là của ngươi thì nhất định là của ngươi. Rõ ràng đã nói là 3 năm, 3 năm rồi lại 3 năm. Đã gần 10 năm rồi, thánh tử. Nay kiếm tổ đã quy vị, nếu cứ mãi không thôn tính được Linh Kiếm Tông, chẳng lẽ ta phải làm nội gián mãi sao? Tự nhiên là không rồi. Huyết Hà lão tổ sắp sẽ phục sinh từ cấm địa. Sau khi tiên môn đại bỉ bắt đầu, cho dù tên ngốc đó có thật là kiếm tổ, cũng khó thoát khỏi cái chết. Linh Kiếm Tông rốt cuộc vẫn là của chúng ta. Ngài nói là Huyết Hà lão tổ năm xưa một mình tàn sát cả giới tu tiên. Trưởng môn đã tìm được cách phục sinh hắn sao? Không sai. Hợp Hoang Tông vạn cổ trường tồn. Cái gì? Huyết Hà lão tổ sắp phục sinh rồi sao? Tin tức vừa mới nhận được. Hợp Hoang Tông sợ rằng sắp sửa quay lại. Nhưng sư muội cũng không cần quá lo lắng. Hiện giờ kiếm tổ đã quy vị, không sợ Huyết Hà lão tổ đó. Sư huynh hồ đồ rồi. Tên ngốc đó làm sao có thể là kiếm tổ chứ? Tại sao huynh lại đặt hy vọng vào một kẻ lừa đảo chứ? Huynh muốn tông môn diệt vong sao? Dù nay Nhược Hàn và Gia Giao tu vi đã tinh tiến vượt bậc, nhưng đối mặt với Huyết Hà lão tổ vẫn không phải đối thủ. Hiện giờ ngoài kiếm tổ ra, chẳng còn cách nào tốt hơn nữa. Không, vẫn còn một người. Ai?
Độc Cô Kiếm Cuồng. Cái gì? Chính là kiếm cuồng đã tẩu hỏa nhập ma đó sao? Không được, tuyệt đối không được. Nếu mời hắn xuất sơn, sợ rằng tông môn sẽ bị phản phệ. Các ngươi xem, nơi này của chúng ta, phía sau là núi non mây mù bao phủ, phía trước là mặt nước lấp lánh sóng gợn. Đạo diễn muốn biến nơi này thành một phó bản ẩn sao? Lát nữa câu được cá lớn, cộng thêm hiệu ứng ánh sáng vàng, chắc chắn sẽ là một cảnh kinh điển. Nhưng thưa kiếm tổ đại nhân, đây là Khóa Long Trì, tương truyền trấn áp thượng cổ yêu long. Chưởng môn nghiêm cấm đệ tử đến gần, ngài sẽ không câu được cá đâu. Đúng vậy, chính là cái thiết lập này. Ngươi không nhận ra sao? Khí mù của cái ao này đều là do chuyên viên hiệu ứng hậu kỳ bố trí trước. Điều này nói lên điều gì? Nói lên không khí đã đủ rồi đó. Nhưng mà mặt nước này đến giờ vẫn chưa có dị động. Kiên nhẫn chút đi. Là một diễn viên chuyên nghiệp, phải có niềm tin. Đạo diễn, lát nữa cho tôi thêm chút gió nha, để giặt áo tôi bay lên. Kiếm tổ cẩn thận. Là yêu long canh giữ Khóa Long Trì. Hiệu ứng này không tệ nha. Đoàn đạo diễn giấu kỹ thật đó. Đến cả rồng cũng làm ra được. Ngươi xem, chẳng phải đã câu được cá rồi sao? Yêu long trong truyền thuyết, ngay cả tiên quân cũng không câu được, vậy mà lại bị ngài câu lên. Quả nhiên là kiếm tổ. Đúng vậy, đúng vậy. Kiếm tổ thật lợi hại. Tùy tiện câu một cái, cũng câu được thượng cổ thần thú. Sư muội, Độc Cô Kiếm Cuồng đã sớm tẩu hỏa nhập ma rồi. Nếu mời hắn xuất sơn, tông môn sợ rằng sẽ bị phản phệ đó. Thôi đi sư huynh, huynh đã lải nhải suốt đường rồi. Ta tự khắc sẽ cân nhắc. Đây chẳng phải kiếm tổ đại nhân của chúng ta sao? Sao lại chạy đến đây câu cá? Ngươi có biết đây là nơi nào không? Không sợ mất mạng sao? Nơi nào? Nơi đây chính là Khóa Long Trì. Bên trong có một con thượng cổ yêu long. Tu sĩ bình thường, đừng nói là câu cá ở đây, chỉ cần ở lại lâu một chút, cũng có nguy hiểm đến tính mạng. Yêu long gì chứ? Ngươi nói là con cá nhỏ này sao? Đã sớm bị ta trấn áp rồi. Lát nữa sẽ cho vào nồi, nhìn xem. Ngươi nói, con cá này là yêu long. Ngươi coi ta là Gia Giao, cô gái nhỏ chưa trải sự đời. Dễ lừa như vậy sao? Sư phụ, vừa nãy thật sự có hắc long từ trong hồ bơi lên. Hiệu ứng, con rồng đó đáng sợ lắm. Nhưng vừa mới ló đầu ra, đã bị kiếm tổ đại nhân câu lên rồi. Đến một hơi rồng cũng chẳng dám phun. Đừng có nói bậy. Con yêu long trong Khóa Long Trì này là dị chủng thượng cổ. Năm xưa tiên quân cũng phải dùng 3.000 năm tu vi mới miễn cưỡng trấn áp được nó. Chỉ bằng hắn, một phàm nhân ngay cả linh căn cũng không có, làm sao có thể hàng phục yêu long chứ? Gia Giao, con đừng để tên lừa đảo này làm hư con. Sư phụ, kiếm tổ đại nhân thật sự rất lợi hại. Lần trước người dạy con dẫn kiếm, hiệu ứng đó, cảnh tượng đó, thanh loan hư ảnh đều xuất hiện rồi. Người hãy tin con một lần đi. Con, tiểu sư muội, đây là tình tiết. Đến lượt ta diễn rồi. Tiên tử, hay là thế này, chúng ta đánh cược một phen. Nếu ta có thể đem con yêu long này nấu thành canh, thì ngươi hãy thừa nhận ta là kiếm tổ, được không? Được. Ta muốn xem thử ngươi làm thế nào để đem con yêu long này nấu thành canh cá. Gia Giao, đi. Chúng ta hãy cùng tên cuồng đồ này đi xem thử. Nếu hắn dám giở trò gì, ta nhất định không tha. Được. Nào, củi lửa. Kiếm tổ. Nghe nói kiếm tổ thân mang vô thượng kiếm ý, không ăn khói lửa nhân gian. Thế mà giờ đây lại cam chịu ở trước cái bếp lò rách nát này, bày biện những thứ phàm tục. Ngươi nói ngươi giả bộ, cũng không giả bộ cho giống một chút. Tiên tử nói vậy là sao? Chẳng lẽ chưa từng nghe nói khói lửa nhân gian là thứ xoa dịu lòng người nhất sao? Tiểu sư muội, giúp ta bắt con cá trong chum nước ra. Con cá này xuống nồi mới là điểm nhấn. Được. Gia Giao sư muội đừng sợ.
Có kiếm tổ ở đây, yêu ngư không dám làm càng. Được, ta làm. Ta tự mình làm. Tránh ra. Đây là khí tức của Thái Hư Tịnh Long Quyết. Năm xưa, kiếm tổ chính là dùng thuật này để luyện hóa xương rồng, hoang đường. Hắn chỉ là một phàm thể. Làm sao có thể thi triển tuyệt học của kiếm tổ chứ? Chắc chắn là một vài thủ đoạn che mắt của tà đạo mà thôi. Khoan đã. Đây là thứ gì? Đây là thứ tốt, để điều hương tăng dị. Tăng hương điều dị. Nhưng mùi hương này, sao ta lại có vẻ đã thấy trong điển tịch rồi? Hình như là... Đây là của Hợp Hoang Tông, Tình Ti Lạc Hương Lan. Loại thánh dược kích tình này, ngay cả tu sĩ hóa thần cảnh cũng khó mà chống cự. Ngươi bỏ xuân dược cho chúng ta, rốt cuộc là có ý đồ gì? Cái gì? Xuân dược? Cái gì? Xuân dược? Ngươi có bệnh à? Hay lắm. Hay lắm kiếm tổ. Lại dùng thủ đoạn hạ đẳng như vậy. Hôm nay dù ta có liều mạng tu vi, ta cũng phải. Đúng là xuân dược thật. Nhưng sao ta chẳng thấy gì cả? Ta nóng quá. Không thể nào. Rõ ràng đây là thứ nhân viên đoàn phim đưa cho ta mà. Kiếm tổ đại nhân, chúng thần đã tìm kiếm khắp các thôn làng phàm nhân và đã tìm đủ những thứ ngài cần. Các ngươi vất vả rồi. Kiếm tổ đại nhân, còn có cái này, phàm nhân nấu ăn, đều cho thứ này vào. Đoàn đạo diễn thật có tâm. Ngay cả nhân viên trường quay đưa đạo cụ cho ta cũng nhập vai đến vậy, còn mang cả gia vị đến. Được, có tâm lắm. Kiếm tổ. Ta trúng kế rồi. Đạo diễn đây là muốn dùng ta để tạo hiệu ứng cho chương trình, muốn ta lên hot search, lên xu hướng. Tính toán thời gian, dược hiệu chắc sắp phát tác rồi nhỉ? Huynh đệ, những vật dụng phàm nhân này là muốn đưa đi đâu? Sư huynh, đây là kiếm tổ phân phó phải dùng. Kiếm tổ đại nhân dùng những thứ này làm gì? Không biết. Chuyện của kiếm tổ đại nhân, ai dám tùy tiện hỏi thăm? Chắc chắn là kiếm tổ đã để tâm đến việc nấu nướng. Đây là thứ phàm nhân ưa chuộng nhất. Mang nó theo. Được. Trúng phải thánh dược kích tình của Hợp Hoang Tông ta. Ta muốn xem thử. Tử dân tiên tử còn có thể dung thứ cho ngươi thế nào? Muội tử, đừng làm loạn. Muội tử, đừng làm loạn mà, toàn là ống kính đấy. Ta không chịu nổi nữa rồi, kiếm tổ đại nhân. Cho ta. Ngươi đây là sao vậy? Tiểu sư muội, muội làm sao vậy? Đừng làm loạn mà, đừng như vậy mà. Các ngươi đừng làm loạn, ta đang rất tức giận đấy. Kiếm tổ, ta nóng quá. Sư phụ, người cũng đến sao? Cái gì? Người cũng đến? Đồ súc sinh, ta nhất định sẽ giết ngươi.
Cứu mạng. Nếu cảnh này mà bị phát sóng, ta chẳng phải sẽ bị phong sát sao? Vai nam chính đầu tiên của ta. Các ngươi làm gì vậy? Sợ loạn gì vậy các ngươi? Làm loạn trong đoàn phim là sẽ bị phong sát đấy. Đạo diễn, nếu người không hô cắt, ta sợ là không giữ được mình nữa. Đạo diễn. Kiếm tổ đại nhân, ta rất muốn. Kiếm tổ đại nhân, ta muốn. Ngươi, đừng đắc ý. Cắt, không đúng. Kịch bản không đúng. Đạo diễn, cảnh thêm này quá dữ dội rồi. Đạo diễn. Trời ơi, anh Đà Lạt sắc tức thị không? Không tức thị sắc không liên quan đến ta. Tất cả là do các nàng tự nguyện, không liên quan đến ta. Ai đi Đà Lạt? Kiếm tổ, chuyện này là sao? Kiếm tổ, xin lỗi. Kiếm tổ đại nhân, xin lỗi. Chào. Nói đi. Ngươi muốn chết thế nào? Nghe ta nói, đều là hiểu lầm. Không phải ta làm, ta không cố ý mà. Vừa rồi nguy hiểm như vậy, đạo diễn lại không ra mặt hô cắt. Tâm cũng quá lớn rồi đó. Chuyện đã qua rồi. Nào, thử xem. Ngươi dám đánh ta mạnh như vậy, muốn uống tự múc đi. Thức ăn phàm tục này, tu sĩ ăn nhiều, trong cơ thể sẽ có tạp chất. Ăn càng nhiều, thể chất càng tạp. Người có tu vi sẽ không giống như ngươi, tham lam dục vọng miệng lưỡi. Tiểu sư muội, đừng nghe sư phụ muội. Nào, ta múc cho muội một ít. Không, thôi đi. Trường sinh tu tiên như lên trời, đại năng chân chính, lại sao có thể giống như các ngươi, bị những dục vọng này chi phối. Hôm nay ta, cho dù có chết đói, cũng sẽ không ăn đồ của các ngươi. Đúng là heo rừng không biết ăn cám ngon. Nhược Hàn, đừng quản bọn họ, chúng ta ăn của chúng ta. Vậy ta không khách khí nữa. Ta thấy ngươi thật sự đói rồi. Phá cảnh rồi. Món canh cá này lại có công hiệu tẩy tủy phạt mạch. Đây không phải cá thường. Đương nhiên không phải rồi. Sư phụ đã nói rồi, đây là con yêu long trong khóa long trì đó. Ta còn chưa ăn thịt yêu long bao giờ. Hay là chúng ta cũng uống một ít. Tuyệt đối không thể là yêu long thượng cổ. Chẳng lẽ là thánh dược của Hợp Hoan Tông sau khi được nấu ở nhiệt độ cao phát huy dược hiệu. Không hổ là thánh dược của Hợp Hoan Tông. Hai người các ngươi không uống, ta đổ đi đó. Uống thì uống. Sư phụ, sắc mặt người tốt hơn nhiều rồi. Những vết thương cũ đã làm phiền người bao năm qua đều đã được chữa lành. Chỉ là một món canh nhà bình thường thôi. Sao? Có muốn uống thêm không? Truyền lệnh trưởng môn, Bách Tông Đại Bỉ sẽ được tổ chức sớm hơn. Tất cả mọi người lập tức đến đại điện nghị sự. Cái gì? Sớm hơn sao? Vừa nhận được tin, Bách Tông Đại Bỉ đã được tổ chức sớm hơn. 3 ngày sau sẽ bắt đầu. Chắc chắn là Hợp Hoan Tông đã giở trò sau lưng. Nhược Hàn, còn thiếu một chút nữa mới đạt đến hóa thần kỳ. Tông môn, lực lượng chiến đấu đỉnh cao lại vô cùng thiếu thốn. Đây là muốn dồn chúng ta vào chỗ chết mà. Chẳng lẽ đây là thiết lập mới của đoàn làm phim? Vừa hay, ta thiếu một sân khấu để phô diễn tài năng. Đạo diễn quả là quá hiểu ta. Đừng hoảng. Ta nói cho các ngươi hay. Ta có người chống lưng. Chỉ cần có ta ở đây, trận tỷ thí này không thể thua được. Người chống lưng. Chẳng lẽ kiếm tổ đại nhân nói là thiên đạo? Biên kịch đã cho ta bốp của nhân vật chính. Nếu thế mà còn thua thì mới là có vấn đề. Ngươi còn thật sự coi mình là kiếm tổ sao? Cứ yên tâm đi. 3 ngày này các ngươi cứ như thường lệ. Ta tự khắc sẽ ra tay. Ba ngày nữa là đến đại tỷ rồi. Hợp Hoan Tông
chắc chắn đã chuẩn bị kỹ càng. Sợ gì chứ, ngươi xem họ luyện tập chăm chỉ thế nào kìa. Hơn nữa, còn có bản kiếm tổ ta đây. Diễn viên quần chúng cũng nỗ lực đến vậy sao? Không đúng. Độ đặc của máu này không đúng. Đây không phải túi máu của tổ đạo cụ. Đây là máu thật. Chẳng lẽ bây giờ trên thị trường lại có loại đạo cụ máu giả chân thật đến vậy sao? Có thể giả làm thật ư? Thuốc mỡ hiệu ứng này cũng quá chân thật rồi. Đạo diễn lấy đạo cụ này ở đâu vậy? Đạo cụ gì chứ? Đây là năm xưa ngài đặc biệt bí chế cho tông môn Kim Sang Dược. Kiếm tổ, ngài quên rồi sao? Thật sao? Có lẽ là ta luân hồi quá lâu. Những chuyện nhỏ nhặt này đều quên hết rồi. Không ngờ họ còn nhập vai hơn cả ta. Đạo diễn cũng thật là. Từ khi ta đến đoàn làm phim này, một ngày cũng chưa được nghỉ ngơi. Nếu không phải ta diễn xuất tinh xảo, đoàn làm phim này sớm muộn cũng tiêu tùng. Tổ đạo cụ điên rồi. Kiếm đạo cụ lại thật sự khai phong. Lỡ làm bị thương diễn viên thì sao? Đạo cụ sư, mau ra đây. Xem các ngươi làm chuyện tốt gì này. Nếu diễn viên xảy ra chuyện, các ngươi có gánh nổi trách nhiệm không? Không quay nữa. Đạo cụ sư là gì? Kiếm tổ, ngài đang nói gì vậy? Đệ tử luyện kiếm, bị thương là chuyện thường tình. Đưa đến chỗ đan dược trưởng lão, nghỉ ngơi vài ngày là khỏi thôi. Chẳng lẽ đây cũng là một phần trong trò chơi của đạo diễn? Kiếm tổ, xin thứ tội. Đệ tử gân cốt đã đứt, sợ rằng cần tĩnh dưỡng vài ngày. Kiếm tổ, ngài không sao chứ? Không thể nào. Vậy thì tảng đá này nhất định là làm bằng xốp. Đúng, nhất định là làm bằng xốp. Đây không phải đạo cụ. Bất kể là đoàn làm phim nào, cũng sẽ không dùng kiếm đã khai phong để quay phim. Đúng, thanh kiếm này chỉ là trông giống thật thôi. Nhất định là vậy. Đau thật. Thanh kiếm này lại là thật. Nhất định là đạo diễn mới nghĩ ra trải nghiệm nhập vai này. Muốn ép ta phải thể hiện diễn xuất đẳng cấp ảnh đế. Nhưng quay phim phải có máy quay chứ. Đúng, máy quay đâu? Kiếm tổ, ngài không sao chứ? Nhược Hàn, nhìn đằng kia kìa, nói cho ta biết, đằng kia có phải giấu một máy quay mini không? Ngài không sao chứ? Máy quay mini là gì ạ? Kiếm tổ, ngài sao vậy? Vẫn còn lừa ta. Được thôi, ngươi không nói cho ta, ta tự mình đi tìm. Chẳng lẽ kiếm tổ đã tẩu hỏa nhập ma rồi? Đạo diễn, Trường Dụ. Người đâu? Đừng đùa nữa. Mau ra đây đi. Máy quay ẩn đâu rồi? Đâu rồi? Đừng đùa nữa. Cả ngọn núi này chỉ có nơi này thích hợp để giấu người. Nhưng người đâu? Máy quay đâu? Máy quay ẩn chắc chắn phải có chứ. Nghe nói chưa? Kiếm tổ gần đây dường như có chút điên loạn. Năm xưa kiếm tổ cưỡng ép luân hồi, bị chủ u nghiệp hỏa thiêu đốt thân thể, nhiều ký ức bị thiếu sót. Trong chốc lát tẩu hỏa nhập ma cũng là chuyện rất bình thường. Sao lại thế này? Ký ức thiếu sót. Chẳng lẽ ta thật sự đã lạc vào thế giới tiên hiệp? Luyện kiếm thêm một phần sức, tương lai bớt đổ một phần máu. Ống kính, quay về phía này, cho ta một cảnh quay chậm 360 độ, nói năng lung tung. Đại tỷ thí của Trăng Tông sắp bắt đầu rồi, còn không mau đi huấn luyện. Ngươi đừng diễn nữa, ta hỏi ngươi, ngươi có phải là diễn viên của Thái Hưng Tu Tiên Lục không? Đạo diễn trả ngươi bao nhiêu cát xê? Còn nơi này, máy quay, giấu ở đâu? Có phải là máy bay không người lái quay theo không? Kiếm tổ đại nhân có ý gì? Tại hạ là Thánh Nữ Linh Kiếm Tông, chứ không phải là diễn viên. Còn các ngươi nữa,
Ta hỏi các ngươi có phải là nhà đầu tư cài cắm diễn viên khách mời vào không? Kiếm tổ, ngài đang nói gì vậy? Kiếm tổ, ngài không sao chứ? Chẳng lẽ tất cả những điều này đều là thật? Đạo diễn, không được rồi. Không quay nữa, ta bị thương rồi. Mau đưa ta đến bệnh viện đi. Đạo diễn, nếu còn dám nói năng lung tung làm loạn quân tâm, cẩn thận ta không khách khí với ngươi. Trương đạo diễn, Dương Chế Phiến, nghe thấy không? Đừng giấu nữa. Thầy Trường Dụ, thầy quay phim, máy quay của các vị ở đâu vậy? Đừng đùa nữa. Nếu không ra, ta không quay nữa đâu. Có ai trả lời ta không? Đừng đùa ta nữa. Nếu đây không phải là đóng phim, ta phải sống sao đây? Đạo diễn, Chế Phiến, các vị đang ở đâu vậy? Đại tỷ thí sắp bắt đầu rồi. Nếu không phục hồi kiếm cuồng, cả tông môn chúng ta đều phải chết. Kiếm tổ đại nhân nói, ngài ấy có cách. Mấy ngày trước, ngài ấy còn ở trường diễn tập, chỉ điểm đệ tử sao? Sư muội, kiếm cuồng năm xưa từng đồ sát tu sĩ Ba Tông. Giải phong hắn chẳng khác nào thả hổ về rừng. Ta há chẳng biết điều đó sao? Nhưng kiếm tổ mà các ngươi công nhận tình trạng hiện giờ của ngài, các ngươi cũng đã thấy rồi, điên điên khùng khùng. Dù ngài ấy thật sự là kiếm tổ, thì có khác gì đã tẩu hỏa nhập ma, đâu có gì khác biệt chứ. Chi bằng đánh cược một phen. Cược rằng kiếm cuồng vẫn còn một tia thần trí. Kiếm tổ đại nhân, 2 ngày nay tuy rằng điên điên khùng khùng, nhưng ta tin ngài ấy. Ta cũng tin. Sư phụ, các người. Được rồi. Vậy đành phó mặc cho ý trời vậy. Thánh dược của Hợp Hoan Tông chẳng những không có tác dụng, mà còn giúp hắn lập uy. Hiện giờ toàn tông đều tin hắn là kiếm tổ. Ngay cả lão già Tử Vân kia cũng bắt đầu dao động rồi. Hơn nữa, hiện giờ Linh Kiếm Tông tổng thể tu vi đại tăng. Cứ như vậy, Đại Bỉ Tiên môn sợ rằng, ngươi biết không, ta vì sao lại để ngươi tiềm phục ở Linh Kiếm Tông 10 năm. Độc Cô Kiếm Cuồng của Linh Kiếm Tông chính là bại tướng duy nhất mà kiếm tổ năm xưa không giết. Ngươi là nói giải phong hắn để Linh Kiếm Tông tự tương tàn. Tuy Độc Cô Kiếm Cuồng quả thật đã tẩu hỏa nhập ma, nhưng trong 50 năm phong ấn này, vạn nhất thần trí hắn khôi phục thanh tĩnh thì sao? Đây là ta cầu xin huyết Hà lão tổ ban cho. Dù hắn có khôi phục thần trí, vật này cũng có thể khiến hắn tẩu hỏa nhập ma. Thuộc hạ đã rõ. Kiếm cuồng còn không phá ấn mà ra, còn đợi đến bao giờ? Ngươi không phải người của Linh Kiếm Tông. Không hổ là người năm xưa chỉ đứng sau kiếm tổ và huyết Hà lão tổ. Chỉ một cái nhìn đã nhìn thấu thân phận của ta. Nhưng cũng chỉ đến thế mà thôi. Chỗ này có một máy quay. Chỗ này cũng có một cái. Ma đầu bị phong ấn ở Hậu Sơn Linh Kiếm Tông đã sống lại. Kiếm tổ ra tay cứu vãn tình thế. Tất cả đều khớp với kịch bản. Chẳng trách tối nay không thấy nhân viên nào. Thì ra tối nay đạo diễn thêm cảnh quay đêm. Là Độc Cô Kiếm Cuồng. Độc Cô Kiếm Cuồng đã phá phong rồi. Dừng lại. Rốt cuộc là chuyện gì? Là ai đã giải phong hắn? Giết. Hắn sao lại tẩu hỏa nhập ma nữa rồi? Ta muốn giết sạch Linh Kiếm Tông. Ngự kiếm. Giết.
Kiếm cuồng đại nhân, ta là đệ tử ngoại môn, xin đừng giết ta. Đệ tử ngoại môn cũng giết. Gia Giao, mau đưa trưởng môn đi. Nhược Hàn, bảo vệ tốt các đệ tử. Quả nhiên là đang quay cảnh đêm. Lão già kia, đối thủ của ngươi ở đây này. Kiếm tổ, cẩn thận. Kiếm tổ, càng đáng giết. Kiếm tổ, mau tránh đi. Ngươi bây giờ vẫn chưa phải đối thủ của hắn. Không sao, ta tự sẽ ra tay. Hôm nay ta muốn xem thử. Quay một cảnh phim chẳng lẽ còn có thể thật sự chém bị thương ta sao? Phong ma trảm. Kiếm tổ, kiếm tổ, đây là tự tại kiếm khí. Ta đã biết mà. Cái chiêu thức vớ vẩn gì chứ. Nhìn thì hù dọa thôi, không dọa được diễn viên chuyên nghiệp đâu. Sao có thể chứ? Bây giờ đến lượt ta rồi. Kiếm đến. Thái hư thần kiếm. Dù ngươi có thái hư thần kiếm thì sao chứ? Hôm nay ta vẫn sẽ giết ngươi. Sao có thể như vậy? Khí thế cũng khá đấy. Đáng tiếc trong kịch bản, lão tử mới là nhân vật chính. Lão già kia, ngươi hết vai rồi. Thì ra, người ấy thật sự là kiếm tổ. Kiếm tổ, xin thứ lỗi cho đệ tử mắc kém. Không sao, mọi người đều vất vả rồi. Nhưng diễn xuất của mọi người thật sự rất tốt. Đặc biệt là Nhược Hàn. Vừa rồi có một khoảnh khắc ta thật sự nghĩ rằng muội thật sự sẽ chết. Đa tạ kiếm tổ. Nếu không phải có ngài kịp thời đến, hôm nay Linh Kiếm Tông sẽ máu chảy thành sông rồi. Quả nhiên là diễn viên chuyên nghiệp. Lúc nào cũng nhập vai. Tuyệt vời. Xem ra sự sắp xếp trước đó của đạo diễn đều là cố ý. Chỉ có để ta nhập sâu vào vai diễn mới có thể tăng thêm cảm giác chân thật, cho nên mới không ra mặt giải thích. Ta là một diễn viên chuyên nghiệp, lại suýt chút nữa phụ lòng tấm lòng khổ sở của đạo diễn. Đáng đánh, xem ra kiếm tổ vẫn chưa hồi phục hoàn toàn. Đạo diễn, thật ngại quá. Ta sẽ chú ý hơn. Cẩn thận một chút Khiên, bên này, chậm thôi. Giờ đã xác định, kiếm tổ quả thật đã luân hồi trở lại. Ta phải mang tin tức này về tông môn. Tham kiến huyết hà lão tổ. Tham kiến thánh tử. Đại quân của 7 đại tông môn đang tập kết. Sau đại tỷ thí ngày mai, có thể một lần đoạt lấy Linh Kiếm Tông. Nhiệm vụ ta giao cho ngươi đã làm đến đâu rồi? Ta đã xác định kiếm tổ của Linh Kiếm Tông chính là Lâm Vũ. Thực lực của hắn thâm bất khả trắc. Ngay cả độc cô kiếm cuồng cũng bị hắn một chiêu chém giết. Xin tông chủ hãy chuẩn bị vạn toàn. Cái gì? Ngay cả độc cô kiếm cuồng đại năng có tu vi như vậy cũng không thể chống đỡ một kiếm. Xem ra kiếm tổ thật sự đã từ luân hồi trở về rồi. Chuyện này có gì lạ đâu. Trên đời vẫn có những công pháp cao thâm khó lường. Đọc xong luân hồi cũng không phải là không thể. Tông chủ, kiếm tổ Linh Kiếm Tông thực lực cao thâm, không dễ đối phó.
Hay là chúng ta tạm tránh mũi nhọn của ngài ấy. Uy lực của kiếm chiêu đó, nhớ lại đến giờ vẫn còn thấy sợ hãi. Đối đầu với Lâm Vũ, thật sự có phần thắng sao? Cho dù là kiếm tổ lão tổ thời kỳ toàn thịnh, ta cũng chẳng sợ. Huống hồ, nay đã trở thành kiếm tổ phàm nhân, bảo ta tránh mũi nhọn của ngài ấy, nực cười. Không sao. Đây là độc dược thượng hạng của Hợp Hoan Tông ta. Ngũ hương nhuyễn cốt tán. Dù ngài ấy là kiếm tổ, cũng không thể chống đỡ. Tối nay, ngươi hãy tìm cách hết sức có thể làm suy yếu thực lực của kiếm tổ. Được. Sau đại tỷ thí ngày mai, 7 đại tông môn sẽ phát động tổng công kích vào Linh Kiếm Tông. Trương Minh, ngươi chạy đi đâu vậy? Tất cả đệ tử đều đang chuẩn bị chiến đấu. Chỉ có một mình ngươi không có mặt. Sư phụ tìm ngươi đã lâu. Ta đi mua hương xong cho kiếm tổ. Đúng vậy, đi mua hương xong cho kiếm tổ. Hương xong. Ngày mai sẽ có đại chiến. Ta lo lão tổ nghỉ ngơi không tốt, nên đã chạy một chuyến đến Kỳ Trân Cát mua một nén an thần hương. Hương này có công hiệu ngưng thần tĩnh khí. Ngươi vất vả rồi. Ngươi có lòng rồi. Không vất vả. Chỉ có ngài nghỉ ngơi tốt, ngày mai mới có thể bảo vệ Linh Kiếm Tông chúng ta chứ. Kiếm tổ, để ta đốt cho ngài nhé. Ngày mai tông môn sẽ dẫn dắt 7 đại tông môn đến vây công. Giờ ngươi đã trúng ngũ hương nhuyễn cốt tán của huyết hà lão tổ. Linh Kiếm Tông ngày mai nhất định sẽ diệt vong. Hương này, may mà ta thông minh, đã uống giải dược từ trước, cuối cùng cũng phát hiện ra. Đáng tiếc, ngươi phát hiện quá muộn rồi. Dù ngươi là kiếm tổ của Linh Kiếm Tông, mùi vị không tệ nha. Cái gì? Đây chẳng phải mùi thuốc lá sao? Trời ơi! Từ khi ta lên núi, chưa từng hút lại. Ngươi vừa nói gì? Nói ta dù là kiếm tổ của Linh Kiếm Tông, rồi sao nữa? Dù là kiếm tổ của Linh Kiếm Tông, cũng sẽ yêu thích nó không rời tay. Thật sự thơm đến vậy sao? Ngửi thử xem. Người trẻ tuổi đúng là sức khỏe tốt. Vừa nằm xuống đã ngủ. Chuyện này không thể nào. Thánh tử chẳng phải nói, dù là kiếm tổ, trước ngũ hương nhuyễn cốt tán này, cũng tuyệt đối không thể chống đỡ quá 10 hơi thở sao? Sao ngày ấy lại như không có chuyện gì vậy? May mà huyết hà lão tổ thần cơ diệu toán đã sớm tính đến tình huống này, đã cho ta một thần khí. Ta không tin. Đến đây, kiếm tổ hút một điếu hàng xịn. Đây đúng là thứ tốt. Lão tổ, người xem ta đối tốt với người chưa? Mau nếm thử mùi vị đi. Đây chính là mê thần yên thượng hạng. Khi huyết hà lão tổ nhặt được nó, trời hiện dị tượng, trên bầu trời xuất hiện mấy chữ lớn. Mỗi ngày một điếu yên, sớm lên Tây Thiên, đủ để chứng minh uy lực của điếu mê thần yên này. Kiếm tổ, sao vậy? Luôn cảm thấy thiếu điều gì đó. Làm sao đây? Hắn ta sẽ không phải là đã nhận ra điều gì rồi chứ? Ta biết rồi. Nghi thức. Đúng, chính là nghi thức. Chờ chút. Nào, mau thay bộ y phục này cho ta. Nào. Những gì ta vừa dạy ngươi, đã nhớ hết chưa? Đã nhớ hết rồi. Dám ức hiếp ta như vậy. Ta xem ngươi hút xong điếu yên này, ngày mai sẽ ra sao? Xin mời kiếm tổ thưởng thức. Làm không tệ đó chứ. Như vậy chẳng phải có nghi thức rồi sao?
Sao vậy? Lão Tổ, có yên mà ta không hút. Ta chỉ đùa thôi. Sao lại như vậy chứ? Thôi được rồi, chỉ là đùa thôi. Ngươi đi làm việc của mình đi, không cần ngươi ở đây bầu bạn với ta nữa. Tuy rằng trải qua nhiều gian nan, nhưng cuối cùng cũng lừa được hắn rồi. Hút đi, hút đi. Ta xem ngươi sẽ làm gì. Cái kịch bản tồi tệ này lại còn là một kết cục ngược luyến nữa chứ. Kiếm Tổ mắc phải kỳ độc, Lý Nhược Hàn và Lâm Gia Giao bị làm nhục, trở thành vật chơi và đỉnh lô của toàn bộ Hợp Hoan Tông. Vị đạo diễn này thật tàn nhẫn. Để gây xúc động, lại bắt ta giả vờ trúng độc. Được. Vậy thì ta sẽ cho ngươi xem tài diễn xuất của ta. Tham kiến tử dân tiên tử. Đại bỉ sắp đến rồi. Hôm nay ta đến tìm Kiếm Tổ, bàn bạc phương sách ứng phó kẻ địch tìm Kiếm Tổ. Kiếm Tổ bây giờ có lẽ đã sớm bị độc chết rồi. Linh Kiếm Tông, chờ chết đi. Ta cũng phụng mệnh trưởng môn đến thỉnh Kiếm Tổ. Đi cùng đi. Khói này hỏng rồi, là khói độc. Chắc chắn là hôm qua 7 đại tông môn lén lút lẻn vào muốn mưu hại Kiếm Tổ. Mau, theo ta cứu Kiếm Tổ. Lượng khói lớn như vậy, dù ngươi là thần tiên cũng phải bị độc chết. Còn cứu cái gì mà cứu? Không được đâu. Khói độc này quá mạnh. Ngươi không thể đi. Kiếm Tổ một khi chết đi, ngươi chính là hàng đầu Linh Kiếm Tông, tuyệt đối không thể xảy ra chuyện nữa. Không được, không thể trơ mắt nhìn Kiếm Tổ gặp chuyện tránh ra. Kiếm Tổ, ta trúng độc rồi. Hiện giờ linh lực của ta đang dần tiêu tán. Chuyện đại bỉ phải nhờ cậy các con rồi. Kiếm Tổ chưa chết, nhưng nhìn ngày ấy bây giờ cũng chẳng khác gì đã chết. Xem ra Linh Kiếm Tông diệt vong đã là chuyện chắc chắn rồi. Kiếm Tổ, các vị ấy bị làm sao vậy? Tối qua hít phải khói thuốc nhiều quá, bị sặc rồi. Sao ta lại ngủ ở ngoài này? Ngủ thật là thoải mái. Sư phụ. Kiếm Tổ, có phải các vị ấy đã trúng độc rồi không? Không biết là chuyện gì nữa. Chắc chắn là do khói độc này. Không đúng chứ. Nếu khói độc này có vấn đề, sao ta và Nhược Hàn sư tỷ lại không sao? Có lẽ là do khói độc này khá đặc biệt. Tu vi càng cao, càng dễ trúng độc. Tu vi thấp kém ngược lại không sao. Bây giờ không phải lúc để tìm hiểu những chuyện này. Các tông môn khác sắp đến rồi. Hiện giờ, ta khó lòng điều động linh khí, sợ rằng khó chống đỡ kẻ địch. Kiếm Tổ, vẫn còn có ta đây. Ta thề chết, bảo vệ tông môn. Còn có ta nữa. Sư tổ người cứ yên tâm, khoảng thời gian này, có sự chỉ dạy của người, bọn chúng nhất định không phải đối thủ của chúng ta. Được, phải nhờ cậy các con rồi. Không ngờ hai cô ấy nhập vai nhanh đến vậy. Yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không để hai cô chết vô ích đâu. Nhất định sẽ bảo đạo diễn cho hai cô thêm nhiều cảnh quay. Linh Kiếm Tông, mau ra đây chịu chết. Đến rồi. Huyết Hà lão tổ cuối cùng cũng đến rồi. Những ngày qua, sự sỉ nhục mà Linh Kiếm Tông mang lại cho ta sẽ đòi lại tất cả. Bách Tông đại bỉ đã bắt đầu. Linh Kiếm Tông các ngươi thật là kiêu ngạo. Biết rõ ta, Huyết Hà lão tổ sẽ đến mà dám không ra nghênh đón. Không phải Bách Tông đại bỉ sao? Các ngươi sao dám tự tiện xông vào Linh Kiếm Tông ta? Đã đến lúc này rồi, còn nói những lời ngu xuẩn đó làm gì? Hôm nay, Hợp Hoan Tông ta chính là đến để diệt vong các ngươi.
Nếu Linh Kiếm Tông các ngươi chiến bại, nam nhân sẽ bị đưa vào Long Diêu để đào linh thạch, nữ nhân sẽ bị đưa đến Hợp Hoan Tông ta làm đỉnh lô. Và hơn nữa, từ nay sẽ bị loại khỏi hàng ngũ bát đại tiên môn. Các kỳ đại bỉ trước đây đâu có quy củ như vậy. Linh Kiếm Tông các ngươi quanh năm đứng chót, giờ chỉ còn một kiếm tổ phàm nhân. Nếu còn ngang hàng với chúng ta, chẳng phải làm ô nhục danh tiếng bát đại tiên môn sao? Chi bằng sớm dâng lên bản hiệu, khỏi phải mất mặt. Đúng vậy, tu hành giới vốn trọng kẻ mạnh, cá lớn nuốt cá bé, không có thực lực, bị diệt vong cũng là chuyện thường tình. Nghe rõ chưa? Quy củ của ta chính là quy củ. Ngươi nói xem, các nữ đệ tử của Linh Kiếm Tông các ngươi, ai nấy đều có một khuôn mặt xinh đẹp như vậy, cần gì phải cố chấp giữ lấy một tông môn vô dụng chứ? Chi bằng hãy đến tông môn của chúng ta phục thị lão phu. Lão phu hôm nay có thể bảo toàn tính mạng cho các ngươi. Các ngươi đừng quá đáng. Linh Kiếm Tông quả nhiên đã suy tàn rồi, lại để một phàm nhân kiếm tổ trúng độc mà trấn giữ. Ngươi xem sắc mặt hắn đen sạm, linh lực hỗn loạn, sợ rằng đã trúng độc của Hợp Hoan Tông rồi. Đám người này cũng thật biết thêm thắt tình tiết, nhưng muốn so tài diễn xuất với ta còn kém xa lắm. Trúng độc hay không không quan trọng. Luật đại tỷ các ngươi có hiểu không? Có bản lĩnh, lên đài mà gặp. Sinh tử thách đấu. Nếu Linh Kiếm Tông thua, nam làm nô, nữ làm tỳ. Kiếm tổ, ngài hãy hồi phục trước đi, cứ để các đệ tử lên. Được. Nhưng trận tiếp theo, nhất định phải để ta đích thân ra tay. Kiếm tổ chuyển thế, ta thấy là đồ ngốc chuyển thế thì có. Ngươi xem hắn bây giờ thế này, chắc còn không cầm vững kiếm, toàn dựa vào nữ nhân chống lưng. Dương trưởng lão, thuộc hạ có mặt. Ngươi ra trận đầu tiên, cho Linh Kiếm Tông thấy sự chênh lệch về thực lực, để ta lên trước thua một trận, giáng đòn vào sĩ khí của Linh Kiếm Tông các ngươi, xem các ngươi còn có thể chống cự thế nào. Trước Hợp Hoan Tông ta lên. Kiếm tổ, người để ta lên, ta nhất định sẽ không làm người thất vọng. Được. Vậy ngươi lên trước đi, yên tâm đi, ta chắc chắn sẽ thua. Để ta hội ngộ ngươi. Xem ra Trương Minh tiểu tử này định cố ý thua chúng ta, để đả kích sĩ khí của Linh Kiếm Tông. Không tệ, không tệ. Đến đây, tìm chết. Sư đệ ta tuy cảnh giới còn thấp, nhưng tất cả đệ tử Linh Kiếm Tông chúng ta đều từ kiếm tổ đó học được công pháp lợi hại, chưa chắc đã thua. Trước đây, quả thật là ta có mắt không tròng. Bây giờ nghĩ lại, tư thế này thật ra lại hợp với thiên đạo, quả là pháp quyết chí cao. Đến đây, chỉ cần ngươi đánh ta, ta sẽ nằm vật ra đất rồi nhận thua. Không nhúc nhích, xem ra là hoàn toàn bỏ cuộc rồi. Rất tốt, không hổ là trụ cột của Hợp Hoan Tông ta. Sao có thể như vậy? Sao lại thế này? Sao lại thành ra thế này? Không phải nói Linh Kiếm Tông đã suy tàn rồi sao? Uy lực này là một đệ tử nhỏ bé có thể đánh ra sao? Đó là tư thế gì? Uy lực bùng phát ra, lại khiến ngay cả Dương trưởng lão của Hợp Hoan Tông cũng không thể chống đỡ. Lời đồn bên ngoài, kiếm tổ Linh Kiếm Tông đã từ luân hồi trở về. Chẳng lẽ là thật sao? Lão tổ, hắn đã học được công pháp có uy lực mạnh mẽ như vậy từ khi nào? Xem ra hắn đã phản bội rồi, dám giúp Linh Kiếm Tông đối phó chúng ta. Tên tiểu nhân hèn hạ này, sao lại thế này? Ta đâu có muốn thắng. Không hay rồi, cứ thế này ta còn không về được tông môn nữa. Không được, nhất định phải thua. Không thể dùng nữa công pháp Lâm Vũ đã dạy ta. Không hay rồi, không đỡ được, không tránh được, ta sẽ chết ở đây mất. Không, không đâu, ta không sao. Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ vừa rồi ta đã trách lầm hắn? Sao có thể chứ? Chẳng lẽ vị Vương trưởng lão này thật sự lợi hại đến vậy sao? Hình như cũng có chút bản lĩnh. Xem ra trụ cột của Hợp Hoan Tông ta không hề phản bội, vừa rồi chỉ là ngoài ý muốn thôi. Linh Kiếm Tông chỉ có chút thực lực này thôi sao mà còn dám lớn tiếng bảo ta quỳ xuống cầu xin tha thứ? Thật là mất mặt. Nếu tông môn các ngươi đều có thực lực như vậy, các ngươi có thể nhận thua rồi. Dám coi thường ta, ta liều mạng với ngươi. Ngươi chưa ăn cơm sao? Hắn rốt cuộc là quái vật gì? Có thể thấy được sư đệ đã dốc hết sức lực, nhưng lại không hề làm hắn lay chuyển chút nào. Thật vô vị. Thực lực quá yếu. Ngươi còn chưa đủ tư cách Nhật Thiên Tạo Hóa Chưởng. Kiếm tổ, bọn họ quá lợi hại. Ta đã dốc hết sức rồi, nhưng vẫn không phải đối thủ của họ. Bảy đại tông môn ẩn chứa cao thủ. Hay là chúng ta đầu hàng đi? Thật vô vị. Không có ai đáng để đánh cả. Còn ai nữa không? Vị Dương trưởng lão này tuy rằng kiêu ngạo, nhưng thực lực lại vô cùng mạnh mẽ.
Trương Minh là người đứng đầu thế hệ trẻ của tông ta, mà hắn còn như vậy, dù là ta, sợ rằng cũng khó mà chống cự. Kiếm tổ, phải làm sao đây? Chỉ có chút thực lực này mà còn dám lớn tiếng bảo ta quỳ xuống cầu xin tha thứ, thật là vô vị. Không có ai đáng để đánh cả. Còn có ta. Ngươi chính là thánh nữ của Linh Kiếm Tông, Lý Nhược Hàn phải không? Là ta thì sao? Sớm đã nghe nói. Ngươi có dung mạo khuynh quốc khuynh thành, tự tiên nữ giáng trần. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên phi phàm xuất chúng. Đợi hôm nay diệt Linh Kiếm Tông các ngươi. Sau khi lão tổ và thánh tử thưởng thức xong, lão phu cũng muốn thử mùi vị của ngươi. Tìm chết. Kiếm ý của thánh nữ cũng chỉ có vậy thôi sao? Nhược Hàn, mau tránh ra. Đó là dạng cụ nữ tu luyện từ xương cốt vệ hồn phiên đó. Sư phụ nói, ta không thắng chính. Lão tổ, ta thua rồi. Đồ phế vật. Thánh tử, thuộc hạ có mặt. Trận này do ngươi ra tay, đừng làm ta thất vọng. Vâng. Bài học lần trước vẫn chưa đủ sao? Lần trước là ta sơ suất. Hôm nay ta có thần khí của lão tổ trong tay. Xem ngươi thắng kiểu gì. Ma kiếm, huyết vệ u minh. Chuẩn bị sẵn sàng làm đỉnh lô cho huyết hà lão tổ chưa? Huyết vệ u minh, đó là kiếm gì? Đây chính là ma kiếm mà huyết hà lão tổ năm xưa dùng oan hồn của 10 vạn tu sĩ luyện chế thành. Dù chỉ cầm trong tay cũng sẽ khiến tu vi tăng vọt gấp trăm lần. Kiếm tổ nói, phản diện, chết vì nói nhiều. Kiếm tổ, giờ đây hắn đã trúng kỳ độc, sợ rằng hôm nay cũng không qua khỏi. Châu chấu đá xe, giờ ma khí đã nhập thể, sợ rằng chẳng còn sống được bao lâu. Xem ra hôm nay Linh Kiếm Tông phải diệt vong rồi. Đạo diễn, lớp hóa trang độc này thật quá chân thực. May mà ta biết đang quay phim. Nếu không ta thật sự nghĩ nàng sắp không qua khỏi rồi. Đừng hòng ức hiếp sư tỷ của ta. Dù kiếm tổ không thể ra tay, Linh Kiếm Tông vẫn còn ta. Gia Giao, Linh Kiếm Tông bây giờ chỉ dựa vào hai nữ nhi để chống đỡ sao? Kiếm tổ đâu rồi? Sao ngay cả một tiếng rắm cũng không dám thả? Kiếm tổ gì chứ? Ta thấy rõ ràng là kiếm rùa thì đúng hơn. Kiếm tổ, ngài độc thương chưa lành, lên đó chẳng khác nào chịu chết. Nếu không phải gì, kịch bản đã định sẵn. Ta thề, còn lâu mới để đám tiểu lâu la các ngươi leo lên đầu kiếm tổ ta. Kiếm tổ, ngài cứ trốn ở phía sau xem kịch sao? Có cần ta giúp ngài khiêng hắn lên cùng chịu chết không? Kiếm tổ có phải sợ đến tè ra quần rồi không? Ngay cả người của mình cũng không bảo vệ được. Kiếm tổ, kiếm của Linh Kiếm Tông các ngươi cũng mềm yếu như ngươi vậy. Kiếm tổ, ngài xem kìa, đệ tử tốt mà ngài dạy dỗ sắp trở thành đỉnh lô của ta rồi. Kiếm tổ đại nhân, cầu kiếm tổ đại nhân ra tay. Đúng vậy, kiếm tổ đại nhân, nếu hắn dám ra tay đã sớm đến rồi. Sợ rằng độc đã khiến hắn đứng còn không vững. Kiếm tổ, ngươi bây giờ quỳ xuống dập 3 cái đầu thật mạnh cho ta. Ta có thể giữ toàn thây cho bọn họ, rồi đưa viên hóa linh đan này cho ngươi. Ta còn có thể giữ ngươi làm một tên quét dọn, tạp dịch.
Mau dập đầu đi. Không thấy đệ tử của ngươi sắp chết rồi sao? Kiếm tổ, đừng quản con, mau đi đi. Thằng nhãi ranh, ngươi dám? Linh Kiếm Tông cuối cùng cũng chịu để lão già này ra mặt rồi. Máu đen này nóng quá. Đạo diễn dùng loại máu hiệu ứng gì vậy mà có thể làm cháy thủng áo choàng? Tử dân tiên tử. Ta thấy là tử dân lão phụ thì đúng hơn. Ngay cả kiếm tổ cũng khó giữ thân. Ngươi lên đây chịu chết sao? Chỉ bằng ngươi còn muốn xoay chuyển càn khôn. Hôm nay Linh Kiếm Tông ắt phải diệt vong. Ngươi bây giờ quỳ xuống liếm giày cho ta. Ta còn có thể ban cho ngươi một cơ hội làm lô đỉnh. Ngươi nằm mơ. Sao vậy? Ngươi còn nghĩ rằng kiếm tổ của các ngươi có thể che chở cho ngươi sao? Kiếm tổ, ngươi đã thấy rồi đó. Đây chính là cái giá phải trả khi che chở cho ngươi. Bây giờ đến lượt ngươi. Ngươi dám? Kiếm tổ, đừng để bọn chúng phá hủy tông môn. Đây không phải hiệu ứng hóa trang. Đây là thật. Nhược Hàn, muội tỉnh lại đi. Nhược Hàn, hóa trang sư đâu rồi? Mau thêm máu giả vào. Đạo diễn, mau hô cắt đi. Kiếm tổ, Nhược Hàn tin ngài. Nhược Hàn, Nhược Hàn, ta liều mạng với các ngươi. Gia Giao, ta và trưởng môn sẽ cản hắn lại. Ngươi mau đưa kiếm tổ đi. Ta muốn cùng các ngươi. Đừng bận tâm chúng ta. Các ngươi đi trước đi. Các ngươi mới là tương lai của Linh Kiếm Tông. Kiếm tổ, Linh Kiếm Tông xin giao phó cho ngài. Không đúng. Đây không phải đóng phim. Kiếm tổ của các ngươi thật đúng là một tên ngốc. Đã cận kề cái chết rồi mà còn ở đây ảo tưởng mọi thứ đều là giả. Kiếm tổ đại nhân, ngài thật sự muốn xông vào luân hồi sao? Muốn hoàn thiện kiếm ý của ta, phải xông vào luân hồi, lấy phàm thể làm lò. Nhưng ngươi yên tâm, sau luân hồi, ta tự sẽ trở về, bảo hộ tông môn. Thì ra, đây không phải đóng phim. Ta thật sự là kiếm tổ. Đáng tiếc, vốn định mang về chơi đùa một lúc. Nhưng mà cũng không sao. Thi thể cũng vậy. Bây giờ ta xem còn ai có thể cứu ngươi. Chết đi cho ta. Đây chính là truyền thuyết Long Phượng kiếm ý. Kiếm tổ lại dùng kiếm tâm làm cái giá, cứu Nhược Hàn trở về. Kiếm tổ, độc của ngài không thể nào. Hắn không phải đã trúng độc rồi sao? Độc? Lão tử diễn cho chó xem mà. Kiếm tổ, ta không phải đã chết rồi sao? Ta không cho phép ngươi chết. Ngươi không được phép chết. Gan to bằng trời, dám giết thánh tử của ta. Ta đợi ngươi đã lâu rồi. Ngươi không phải đã trúng độc rồi sao?
Không thể nào. Độc của lão tổ thật sự đã được giải rồi sao? Ngươi đang nói ta sao? Kiếm tổ, ngài đây là... Ai nói ta trúng độc? Vừa hay, cũng đỡ cho ta kiếp này phải đi khắp nơi tìm các ngươi. Đệ tử Linh Kiếm Tông nghe lệnh. Hợp Hoan Tông hại ta. Kiếm tổ, ngài ấy thật sự luân hồi trở lại rồi. Đúng vậy. Sớm biết thế này ta đã không đến rồi. Hợp Hoan Tông đã bị diệt vong. Còn các ngươi muốn tiếp tục đánh hay ký thư đầu hàng? Kiếm tổ tha mạng. Chúng ta có mắt không tròng, nghe lời xúi giục của Hợp Hoan Tông. Ta lập tức hạ lệnh môn phái rút quân, hàng năm sẽ cống nạp cho Linh Kiếm Tông linh mạch thạch. Kiếm tổ, trước đây đã có nhiều mạo phạm. Linh Kiếm Tông từ nay về sau chỉ nghe theo lệnh của ngài. 7 đại tông môn đã ký thư thần phục, mỗi năm cống nạp 3 thành lợi tức linh mạch. Lợi tức này sẽ dùng để phát phúc lợi cho đệ tử và xây thêm 10 võ trường. Nhược Hàn, đi theo ta đến Kiếm Tổ Điện. Dân. Đây là đạo cụ đạo diễn đưa cho ta, có thể giúp ta ngao du bốn bể. Bộ phim tiếp theo, nàng có muốn đóng vai đạo lữ của ta không? Đạo diễn, Lâm Vũ, biến mất 3 tháng, bây giờ mới biết đường về à? Thấy chưa, nam chính đã quay xong cảnh cuối rồi. Đạo diễn, nếu ta nói, ta thật sự đi tu tiên rồi, ngài có tin không? Được thôi, nếu ngươi thật sự có thể bay, ta sẽ đầu tư quay phần tiếp theo cho ngươi. Đây là lời ngài nói đó. Ta nói đó. Trợ lý trường quay, dây cáp của chúng ta không phải đã thu lại từ lâu rồi sao? Đúng. Đạo diễn đã thu lại rồi. Hắn ta hình như thật sự biết ngự kiếm. Không chỉ biết ngự kiếm. Nhìn kìa, thấy đám mây kia không? Đoàn làm phim muốn quay cảnh mưa, ta trực tiếp cho các ngươi xem. Mưa nhân tạo. Ngươi thật sự tự diễn thành kiếm tiên rồi sao? Không, ta đây vẫn là diễn viên. Diễn xuất là sở thích cả đời của ta. Tuy nhiên bây giờ, có lẽ là người phụ trách kỹ xảo đắt giá nhất lịch sử. Kiếm tổ đại nhân, phần tiếp theo, chúng ta có thể ký một thỏa thuận bảo mật không? Ngài xem cảnh bay lượn này, chúng ta quay thật được không? Trong kịch bản gốc, kiếm tổ phi thăng. Mở đầu, không cần phong xanh nữa, ta trực tiếp bay cho các ngươi xem. Tuy nhiên, ta có điều kiện. Sau này quay phim, đừng dùng máu giả nữa. Văng lên đạo bào rất khó giặt. Được, hiểu rồi. Kiếm tổ đại nhân, chuẩn bị cho kiếm tổ đại nhân đạo bào bằng vàng thật, kèm theo tua kiếm kim cương. Được. Người đâu? Mau nhìn kìa. Thật sự bay lên trời rồi.